Em thì trải qua khoảng có 2 mối tình ạ. Mối bao lâu? Dạ mối đầu tiên của em là mối tình em khoảng 7 8 năm anh. Là cái hồi em quen là hồi em học lớp 7 8 lớp học lớp 8, bạn gái em học lớp 7. Bạn gái em học lớp 7. Cái gì? Thì cái hồi đó người ta còn gọi là con nít quỷ chị. Con nít quỷ. Tại vì mình nói rằng nếu mà gặp nhau ở đây là cái duyên rồi. Còn cái nợ là hai mình nói chuyện nhau trời sắp đặt rồi, nếu mà em là của anh em trả đâu cũng thổi đâu. Nếu mà cưới nhau đi, anh sẽ đưa em chỉ tiền hết. Thì em chỉ cho anh tiền xăng gì thôi. Em đừng sợ nhá, quỷ đen không sợ đâu, anh hiền mà không vụ đó đâu. Anh còn muốn nói gì nữa không ạ? Anh run quá. Anh muốn nói thì em bấm nút luôn đi. Em chính hiệu em tên là Tiền Phụ Hồ ạ. Gì? Em là tên Tiền Phụ Hồ, là đệ tử ruột của anh là Phụ Hồ ạ. Trời ơi. Nhưng mà tên họ là gì? Dạ em tên là Phạm Kim Tiền ạ. Phạm Kim Tiền. Dạ, quê em ở Vĩnh Long ạ. Vĩnh Long. Vũng Liêm, Vĩnh Long. Em làm đâu Tiền? Em làm ở Vĩnh Long luôn anh. Làm gì? Là em làm bên kỹ sư xây dựng anh. Kỹ sư xây dựng hả? Dạ. Vậy mà giới thiệu Tiền Phụ Hồ. Dạ cái gì mình muốn làm kỹ sư thì em cũng phải trải qua giai đoạn đó chị. Là mình phải biết tất cả các thứ hết trơn mình mới chỉ người ta được. Đúng rồi. Dạ. Được, này cũng hài hước đó. Đó. Mời nhà gái. Mời nhà gái giới thiệu về mình. Dạ, xin kính chào chị Ngọc Lan, chú Huyền Linh và các vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hồng Trâm. Năm nay em 23 tuổi, em sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc hiện tại của em là giáo viên giáo dục đặc biệt ạ. Giáo viên gì Trâm? Dạ, giáo viên giáo dục đặc biệt ạ. Tức là em dạy Dạ, những em trẻ. Dạ, hỗ trợ cho những bé có nhu cầu đặc biệt, chẳng hạn như là trẻ tự kỷ hoặc là trẻ tăng động. Hay á, công việc của em phải thật sự là rất là trân quý đó. Vì một cái con người phải hết sức là nhẫn nại, kiên nhẫn mới làm được việc này đó. Em làm việc ở đâu? Dạ, em làm việc ở quận 7. Em ở đâu? Dạ, em sống ở quận 8 ạ. Em sống với ai? Dạ, ba mẹ. Rồi. Bây giờ mình nói một chút xíu ưu điểm khuyết điểm cho nhà gái nghe đi Tiền. Dạ là do là em là trai miền Tây chị. Chị nào? Nhìn tôi giống chị luôn hả? Tại màu học anh ơi. Là em là người ở miền Tây nên rất là thật thà. Nên có gì nói đó à. Còn ưu điểm của em đó chính là em hiền á. Miền Tây rất là hiền, thật thà. Dạ chung thủy á, dạ thiệt anh. Thiệt lắm không? Dạ. Khuyết điểm là gì Tiền? Dạ khuyết điểm của em là em rất là nhát gái anh. Nhát hả? Dạ đúng rồi. Thiệt không? Dạ thiệt. Trời thấy gái là viết sao cái chân tay cái miệng gì nó run không nói được gì chứ. Lúc trong lòng muốn suy nghĩ nhiều thứ lắm, muốn nói mà nói không được ạ. Rồi nhà gái là mình nói về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Ưu điểm của em là một người kỹ tính, tức là em thường sẽ để ý tới những cái chi tiết nhỏ trong một công việc. Vì cái lẽ đó thì nó cũng là một cái khuyết điểm của em luôn, bởi vì kỹ tính quá cho nên là đôi khi sẽ hơi khó tính một chút. Khó đó, chị nhìn giao diện em là chị cũng cảm nhận em là một người hơi khó tính đó. Còn đường tình duyên mình sao nè? Dạ em thì trải qua khoảng có 2 mối tình ạ. Mối bao lâu? Dạ mối đầu tiên của em là mối tình em khoảng 7 8 năm anh. Là cái hồi em quen là hồi em học lớp 7 8 lớp học lớp 8, bạn gái em học lớp 7. Bạn gái em học lớp 7. Cái gì? Thì cái hồi đó người ta còn gọi là con nít quỷ chị. Con nít quỷ. Dạ chào anh chàng nhát gái. Nhát gái mà lớp 7 rồi có bồ rồi. Trời, có nghĩa là biết lắm cái duyên tới xem như bạn bè thôi, tự nhiên mấy chị suối viết thư vậy đó, cái em quen luôn. Quen lên tới cấp 3, lên tới đại học luôn. Dạ, vậy là yêu nhau lắm luôn á. Dạ đúng rồi, em khi nghĩ là lúc em ở bên nhau đúng không, thì cũng ta từng là viết ra những cái câu chuyện cổ tích, như là hai đứa sau này sẽ bên nhau, rồi sẽ có những đứa con, sẽ có những căn nhà, có những đứa con mà đặt tên cho nó. Trời, lãng mạn quá. Tên thì gì? Em bạn gái, anh trai tên Hùng Cường, con gái thì tên là Nhi ạ. Trời, nó có tên sẵn luôn, dễ sợ luôn. Nhưng mà thì người ta nói tình đầu á thì lúc nào cũng đẹp hết trơn, mà lúc nào cũng dang dở. Tình chỉ đẹp khi còn dang dở mà. Rồi đó là tên mình đặt chung với là bạn gái cũ, rồi giờ mình có bạn gái mới rồi mình có đặt tên đó cho con mình nữa không? Dạ chắc không đâu chị. Trời quá chứ. Dám đặt à? Dạ. Rồi chào em gái. Dạ kính chào chú. Bây giờ mình nói đường tình duyên của mình có mấy mối tình? Dạ thật ra thì con chưa có mối tình chính thức ạ. Chưa có luôn. Dạ chỉ dừng lại ở mức tìm hiểu, gặp gỡ tìm hiểu. Có đơn phương mà nhớ thương gì chưa? Dạ cũng không ạ. Cũng chưa luôn. Dạ tại vì trước đó thì con tập trung học á chú. Xong rồi khi mà tốt nghiệp rồi thì tập trung cho công việc. Dạ. Bây giờ mình muốn một mẫu hình lý tưởng một người chồng tương lai của mình như thế nào? Dạ con mong muốn cái người đồng hành của mình sẽ là một người dịu dàng, không có dịu dàng hả? Không có tính bạo lực, tức là cái người đó nhẹ nhàng thôi chứ đừng dịu dàng. Đừng dịu nha dàng em. nha con. Rồi sao nữa? Dạ không có tính bạo lực. Mẫu hình lý tưởng cao ráo. Biết chăm chút cho vẻ bề ngoài ạ.
Yêu cầu nhà gái vậy nhà trai thấy được không, đáp ứng nhu cầu được không? Dạ cũng được á Duy Linh ạ. Được hả? Dạ. Dễ mà đúng không, mình làm được mà đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi còn em thì sao, em mong muốn sao? Bạn gái em thì nhất là có công việc ổn định, cuộc sống bây giờ không phải như ngày xưa nữa. Nó một tốt nghiệp chanh 2 bả chân vàng nữa, mà bây giờ là phải tình yêu là phải có tình với tiền mới được. Đúng. Dạ. Tình tiền là phải đi đôi. Dạ đúng rồi. Mình đàn ông mình nói được vậy là hay rồi đó. Ừ đúng á. Thì những gì bạn gái nói em sẽ có, em chắc chắn sẽ làm được, mà em sẽ cố gắng hết sức. Rồi em có cái điều gì không thích ở bạn gái không? Dạ, bạn gái thì em muốn là cái gì cũng phải rõ ràng, như là khi mà quen em á, giả sử như là nếu hết thương hết yêu rồi thì cứ nói quen người khác, chứ đừng mà bắt cá hai tay nhiều tay vậy đó, là em không thích vậy. Thà nếu không thương thì mình cứ nói em hết thương rồi thì bạn gái cứ quen người khác đi. Rồi ok, bây giờ mình đi với ai đây? Dạ con đi với ba mẹ và em. Con đi ba mẹ hả? Rồi chào nhà gái. Chào MC Quyền Linh, MC Ngọc Lan. Dạ. Tôi là Nguyễn Văn Trung, năm nay 58 tuổi, là ba của bé Hồng Trâm. Nay đến đây thì gặp cháu trai đây thì nói chuyện thì cũng thật thà, công việc thì cũng ổn định, nhưng mà nói về hôn nhân thì cũng do con gái quyết định thôi. Bấm nút không nút thì do con gái thôi, chứ tôi không có bấm nút được. Bấm nút là tôi cưới ai. Chú nhưng mà nếu như chú thì chú có bấm không ạ? Cháu này thì chắc cũng có thể là bấm đó, bởi vì nghe cháu này nói ở Vĩnh Long người miền Tây thật thà, thì tôi cũng rất thích người miền Tây lắm. Dạ. Nhưng mà cái chuyện để sau này hai đứa tìm hiểu nhau coi có thật thà hay không thì lúc đó tính sau. Đúng rồi. Chứ bây giờ mà bấm nút thì không phải là để cưới liền, bấm nút để hẹn hò, để tìm hiểu nhau. Đúng rồi. Vậy là anh theo dõi bạn muốn hò nhiều lần lắm rồi đúng không? Không có nhiều mà từng nào cũng coi. Thôi giờ để cái nhường quyền lại để cho con gái quyết định bấm hay không là quyền của con gái thôi. Coi như là con cái đặt đâu cha mẹ ngồi đó đó ha. Hôn nhân để con gái quyết định. Cha mẹ là cái điểm tựa sau lưng cho con bé. Dạ cảm ơn chú, cảm ơn nhà gái. Nhà trai mình đi với ai? Dạ em tính đi bữa nay là sắp xếp với anh em chị, nhưng mà anh em bị công việc công sức á, nên đi không có được. Rồi xa cũng chăm chế chút. Rồi có ông Mai không lo. Rồi 2, 3 mở ra. Bình tĩnh nha. Bạn gái dễ thương đó. Chuẩn bị sẵn sàng thôi. Tâm lý bước tới. Đứng lên hít thở sâu vô nào. Tặng em ạ. Em cảm ơn. Em có món quà tặng cho anh. Dạ em có món quà gửi cho anh. Rồi anh cảm ơn em ạ. Cảm ơn. Tiền đứng mở ra coi gì đứng đó luôn. Em tự làm đúng không? Dạ đây là một bức tranh tô màu số hóa này em làm thủ công. Dạ rồi. Đẹp nè, dễ thương nè. Cảm ơn anh. Rồi mời hai bạn về chỗ ngồi. Hai đứa là mấy chục năm mới gặp nhau đó. Cảm giác sao nè? Đầu tiên thì nghe giọng con gái em thấy cũng rất là dễ thương. Mà em nghĩ đầu em cũng giống 99% anh. 99%. Thì cũng dễ thương, cũng đẹp nè. Còn như anh thì do là anh công việc của anh á, thì làm bên xây dựng á, tất nhiên là anh không có gọi là trắng trẻo như những người con trai khác. Đó, thì anh làm lúc nào cũng xiêm ăn gác đá nè, thì nó khô cứng hơn, không biết nói những lời ngọt ngào. Như vậy thì em có sợ con gái bây giờ thường là thích là những người con trai ngọt ngào nè, trắng trẻo nè, rồi thì người ta rất thích. Anh sợ là anh như vậy thì em sẽ không đúng cái gu của em. Thật ra thì đối với em cái vẻ bề ngoài nó sẽ tạo được cái ấn tượng rất là tốt. Tuy nhiên thì cái ấn tượng đầu tiên mình có thể làm giả được, nhưng mà cái bản chất thì mình không làm giả được. Hay. Đúng đó. Rồi bây giờ mình hẹn hò sao? Hai đứa bàn coi. Thì anh sẽ tranh thủ như là một tuần anh lên một lần cũng được, hoặc là 2 tuần được, tùy theo em được thì anh sẽ đi được à. Thật ra thì đối với em thì cái việc mà gặp nhau nhiều nó cũng không có quan trọng, mà cái việc mình giữ liên lạc với nhau. Có thể là anh ở xa, công việc của anh bận thì không thể nào mà đáp ứng mỗi tuần để mình đều gặp nhau được. Nhưng mà miễn là mình vẫn có sự quan tâm dành cho nhau thì em vẫn ok. Em muốn hỏi anh một chút là anh có thích một người độc lập không? Bởi vì theo như em được biết thì những người con gái mà có tính độc lập quá thì cái người bạn nam sẽ cảm thấy là họ không có chở che được cho cái người con gái đó. Anh thì cũng bình thường à, không có chấp nhất chuyện gì hết chứ. Là anh chỉ quan trọng thôi, nghĩa là nếu anh với em bấm nút hai đứa mình hẹn hò, như là mình sẽ tạo ra thời gian nói chuyện nhiều thứ hơn, nếu hợp thì mình sẽ tiến tới. Anh thì nếu mà được thì anh khoảng nửa năm, 1 năm thì mình sẽ tiến tới hôn nhân. Còn theo như cái quan điểm của em thì cái việc mà kết hôn nó quan trọng về thời điểm hơn là thời gian. Nếu như mình đặt ra một cái thời gian cố định nhưng mà tới cái thời điểm đó cái tình cảm của mình nó không cho phép mình kết hôn, hoặc là mình
chưa thật sự phù hợp để mà đi đến hôn nhân thì nó cũng không có thật sự là ý nghĩa. Cho nên các em cần là cái thời điểm có thể là sớm hơn hoặc là lâu hơn. Thì việc đó không biết là anh có quan ngại gì không? Không em ơi, tại vì mình có nói rằng nếu mà gặp nhau ở đây là cái duyên rồi, còn cái nợ là hai mình nói chuyện nhau, ông trời sắp đặt rồi. Nếu mà em là của anh em trả đâu cũng khỏi đâu. Rồi bây giờ mình bước tới nắm tay bạn gái đi Tiền. Hai người đứng nắm hai tay đối diện nhau nào. Bây giờ nếu như chúng ta về chung một nhà đó thì chúng ta suy nghĩ về chuyện tiền bạc như thế nào? Nếu mà cưới nhau đi, anh sẽ đưa em chỉ tiền hết. Thì em chỉ cho anh tiền xăng gì thôi. Em đừng sợ anh á, quỷ đen đâu không sợ đâu. Anh hiền mà không vụ đó đâu. Anh còn muốn nói gì nữa không ạ? Anh gung quá. Anh muốn nói thì em bấm nút luôn đi. Sao người ta hỏi kìa, người ta giao tiền cho giữ rồi có cho người ta lại tiền xăng luôn kìa. Dạ có hả? Lúc nãy anh có nói là anh hy vọng là tức là trong một mối quan hệ thì cùng nhau làm việc, cùng nhau cố gắng đúng không ạ? Đúng rồi. Tại vì còn về em á thì nếu như điều kiện gia đình cho phép thì em muốn hướng tới một cái cuộc sống là ở nhà chăm con và lo cho gia đình hoàn toàn. Thì không biết là anh có vấn đề gì với chuyện đó hay không? Không, bình thường em cái đó thì anh làm anh độc lập rồi, anh thấy lo được. Dẫu thương có nào chăng nữa mà dính tới tiền bạc á, bỗng nhiên là hôn nhân vỡ tan à. Thì anh đang cố gắng từng bước. Dù bây giờ là anh cố gắng cũng có thể như là tạm được rồi. Anh so với người ta có nhiều người tốt hơn, cao hơn anh không bằng, nhưng mà ở dưới anh cũng tưởng chút em. Anh được một chút ạ? Chút. Dạ. Nếu mà em chạy bấm nút á thì anh á thì không có biết cách nói chuyện nhiều, nhưng mà trước khi đã thương ai đó là anh thương rất là hết lòng. Bờ vai này sẽ chở che cho em suốt đời, em khỏi lo. Bờ vai này sẽ chở che cho em suốt đời, em khỏi lo. Cảm ơn anh. Nếu như trong tương lai em và anh có duyên đến với nhau và được kết hôn với nhau thì tất nhiên là em sẽ toàn tâm toàn ý lo cho gia đình nhỏ của mình. Dạ. Rồi, trở về ghế thôi. Chúng ta đã nói hết những gì đã nói. Chúng ta cũng đã nghe ý kiến của gia đình rồi ha. Bây giờ mình đưa ra quyết định bằng chính suy nghĩ của mình. Các bạn sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của chị Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Trời ơi, nhà gái cục bấm. Sao vậy Trâm? Dạ, tại vì điều đầu tiên mà con hướng tới trong một mối quan hệ đó là sự hòa hợp về cảm xúc. Dạ. Thì cái đó thì con chưa cảm nhận được. Rồi. Dạ. Chúng ta không thể chen vào cảm xúc được. Anh tin rằng trên sóng truyền hình sẽ rất là nhiều cô gái gửi nút bấm về cho Tiền. Dạ. Bởi em là một chàng trai tốt đó Tiền. Dạ. Và Trâm cũng vậy, Trâm cũng rất là bản lĩnh đó. Tôi thấy con cũng là một người con gái nhỏ tuổi nhưng rất là bản lĩnh luôn. Chúc hai đứa sẽ tìm được một nửa mảnh ghép riêng cho mình nha. Dạ. Mình quá thứ ba chắc chưa tương lai rồi không có gì. Rồi bớt rung đi nha. Rồi chào bạn. Dạ em chào anh. Tôi nghĩ rằng hai con người có cái tấm lòng như vậy rất là tốt, có thể rất hợp với nhau. Biết đâu về bạn chế cơm chay ra rồi hai người kinh doanh quán cơm chay thì sao? Cũng được chứ bộ. Trước tiên mình thấy cái tâm là hợp với nhau rồi. Em cũng hy vọng là vậy. Hy vọng là vậy. Bạn thích người đàn ông mập, cao, ốm hay là như thế nào? Em không thích người đàn ông mập. Ốm thì ốm quá em cũng không thích. Vừa người thôi. Anh nghĩ rằng hợp với người này cũng ốm lắm đâu, cũng vừa vừa thôi ha. Rồi. Được rồi. Chung á là chị thấy là anh nó cũng được, rất là chân thành. Còn cái vấn đề là mình cảm nhận như thế nào thì cái đó chị không thể nói được. Mình thấy anh ấy rất là chân thành. Rồi chúng ta Tên là gì? Em tên là Thanh, họ tên đầy đủ là Phạm Chí Thanh. Phạm Chí Thanh. Dạ, Bạn đang làm nghề gì? Em làm nhân viên kinh doanh sữa. Đang bao nhiêu tuổi? Dạ 30 tuổi. 30 tuổi, nhân viên kinh doanh sữa. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta. Xin mời bạn. Chào anh Quyền Linh ạ. Chào bạn. Bạn tên là gì? Dạ em tên Khu Ái Ngọc. Khu Ái Ngọc. Ngọc bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 31 tuổi. 31. Dạ, hôm nay sao mình làm mai mối toàn là nữ lớn hơn nam không vậy ta? Ngọc hiện đang làm công việc gì Ngọc? Dạ em làm nhân viên trực tổng đài trong công ty á chị. Bạn bao lâu rồi không có bạn trai? Dạ cũng lâu ạ. Lâu là bao lâu bạn? Chắc cỡ 10 năm. 10 năm. Bây giờ đến với chương trình mình có định tiến tới hôn nhân luôn không nếu như phù hợp? Nếu mà phù hợp thì chắc tìm hiểu chắc cỡ 1 năm. Nếu mà được thì mình sẽ tiến tới hôn nhân chứ chị. Đúng rồi, 31, 32 tuổi là lấy chồng là vừa Rồi bạn. Bạn bao lâu bạn chưa có người yêu? Hơn năm. Lâu. Trước đó thì sao? Trước đó có một người. Từ đó giờ có một người thôi hả? Dạ.
Chia tay lâu chưa? Chia tay hơn 6 tháng rồi. Hơn 6 tháng gì thì kiếm người yêu khác hả? Không, cái đó là quan điểm sống khác nhau á, nên không có hợp rồi. Mỗi người đi một đường. Mà mối tình đó quen được bao lâu mà chia tay? Quen nhau cũng 6 tháng. Vậy là bạn này thích con số 6. Tôi thấy bạn bên đây mặc áo lạ lắm nha. Gì? Dạ, áo thuyền nguyện đồng cảm á. Đồng cảm hả? Ủa sao? Là sao bạn? Thứ bảy chủ nhật rảnh á là em hay đi đăng ký những cái hội từ thiện á, đi hỗ trợ những người mà khó khăn á. Chiều nay là em quay xong là chiều em qua Ninh Thuận anh. Cảm ơn những cái tấm lòng của bạn. Rất hay. Thế bình thường Ngọc có khi nào đi làm từ thiện không? Chủ nhật là em hay đi phát quà hay là phát quần áo gì đó. Vậy là hai người thấy cũng có một cái sự đồng cảm với nhau. Bạn tự giới thiệu về mình một chút xíu, vì cá tính của mình hay sở thích của mình chẳng hạn. Em thích chế biến những món ăn. Hiện giờ em đang nghiên cứu những món ăn chay dinh dưỡng đó. Bạn Nam có thích ăn chay không? Dạ có chị. Bên đây là chế biến các món ăn chay đó. Mình càng tốt chị. Càng tốt ha. Thấy hai người này có nhiều điểm tương đồng rồi nè. Mấy lần em chế biến em chuẩn bị đội đầy đủ hết rồi. Em chế biến xong một món nhìn rất là đẹp, nhưng mà em chế biến xong có mình em ăn hoài em ngán. Bây giờ thiếu người phải không? Đó. Một người thích ăn chay, một người thích chế biến đồ ăn chay, còn gì nữa mà không chịu sáp vô. Bạn có ngại bạn nữ mình lớn hơn mình chút xíu không? Dạ tuổi nó không có nằm trong cái gạch đầu dòng của em chị. Không quan trọng ha. Gạch đầu dòng là cần như thế nào? Em thích người phụ nữ nhìn khuôn mặt này phúc hậu, sống có trách nhiệm, biết suy nghĩ về gia đình hơn là cá nhân mình. Cái nhiều bạn xinh ơi là xinh, rồi cao, vòng gì đó. Vòng đó vòng gì? 3 vòng, số đo 3 vòng anh. Bạn thích vòng nào nhất? Em thích cả ba. Bạn mấy vòng? Em không có vòng nào được rồi. Bạn đứng lên tôi coi coi. Ấn tượng rồi nha. Kiểu này kiểu gì? Nhân vật nổi tiếng Tam Mau. Biết rồi, cái thằng nhỏ cái đầu nó có 3 cái giá phải không? Dạ đúng rồi chị. Bên đây có cái lưỡi Gì vậy? Đây lạ lắm. Đây ấn tượng lắm rồi, cảm ơn bạn. Đừng có làm bên đây người ta tò mò nè. Ngọc ơi, mình có đặt ra cái tiêu chuẩn gì cho người bạn trai của mình không? Thích mẫu người bạn trai vui vẻ hòa đồng là được rồi chị. Sống có trách nhiệm. Bên đây quá trong trách tình nhiệm. cảm thì phải chân thực. Điều gì bạn không thích về người bạn trai? Em không thích người bạn trai nói nhiều quá, đâm ra là nhiều chuyện. Bên Nhiều đây chuyện hơi là nói khác. nhiều đó. Nói nhiều là khác. Bạn có coi cái phim bên kia nói không? Cái phim Tam Mau Có, này. chắc về nhà em phải khuyên lại quá. Khuyên sao? Sửa cái mái tóc đi. Hồi nãy chị nói mái tóc 3 chớp đúng Đúng không? rồi, Anh Nguyên lên thì nói mái tóc chớp rưỡi. Bây giờ nói nghe nè, hôm nay em đến chương trình em đi với ai? Em đi với bạn em. Bạn em đâu? Rồi, chào chị. Mình chơi với nhau được bao lâu rồi chị? Dạ cũng mấy năm. Mấy năm rồi, hiểu tính cách của nhau không? Dạ hiểu. Thấy anh chóp rưỡi bển hợp với bạn Ngọc không? Dạ không phù hợp. Sao vậy? Bên đây cũng làm từ thiện, bên đây cũng ăn chay, bên kia cũng vậy mà. Sao không hợp? Dạ không có biết nói sao. Không biết nói sao, chỉ biết không hợp thôi. Dạ. Rồi, anh Thanh có bạn đi theo không? Dạ có. Rồi, mời bạn anh coi thử phát biểu coi sao. Đâu bạn Thanh đâu? Sao? Dạ chào chương trình ạ. Hồi nãy chị nói là tính tình hai người không hợp, bạn thấy đúng không? Dạ em thấy tính tình thì rất là hợp đấy ạ. Rất là hợp. Em chơi với bạn Thanh bao nhiêu lâu rồi? Dạ cũng gần được 1 năm rồi ạ. Hai Thấy người. tính anh Thanh dễ thương không? Dạ quá dễ thương luôn. Vậy bạn thấy bạn nữ bên này như thế nào? Dạ cũng quá được ạ. Ồ, không hiểu sao chị kia là nó không được, mình tò mò ghê luôn á. Có thể chị kia không được nhưng mà chị này được. Đúng rồi, mình hy vọng như vậy. Cảm ơn bạn. Biết đâu được đúng không? Nhưng mà trước khi mà Tường qua coi mặt thì Tường cũng muốn hỏi lại Ngọc một tí nữa. Tại vì Tường cũng hơi băn khoăn là bạn của bạn lại nói là cái tính cách không hợp. Thì bạn có thể nói một chút xíu như vậy cái tính cách của mình thôi. Chắc là do cái anh này ảnh hay nói đùa á. Em không thích những người hay nói đùa. Ủa nó đùa là vui với em, đâu có gì đâu. Vậy. Hỏi thiệt nè, là bây giờ Thanh đã thật sự muốn lấy vợ lắm chưa? Cái đó là hiển nhiên là muốn rồi. Bây giờ bạn muốn điều gì ở cái người bạn gái của mình? Có một cái hướng suy nghĩ cùng em về như là em cũng thích kinh doanh, làm Hai người lấy nhau kinh doanh đồ chai được đó. Hiện tại bạn đang ở với ai? Dạ em ở trọ với lại một bạn. Rồi nếu như mình tiến tới kết hôn thì mình lấy nhau á, thì sẽ có một cái bản kế hoạch như là xây dựng cái nhà trước, rồi làm những cái vấn đề nào, rồi kế hoạch sinh con gì đó. tôi sẽ cố gắng mai phục mối chị. cho bạn. Mình sẽ thuyết phục giùm ha. Cố gắng ha. Dạ, dạ. Những cái gì mình nói là mình phải cố gắng làm được hơi nha. rung chút xíu. Bình tĩnh, hết sức bình tĩnh. Rung không bạn? Dạ Có rung. hồi hộp. Hồi hộp hả? Có bao giờ hồi hộp vậy chưa?
lần thứ hai. Lần đầu là lúc nào? Lần đầu bạn gái đầu. Bạn gái đầu tiên cũng hồi hộp, bạn gái thứ hai cũng hồi hộp, bạn gái thứ ba có hồi hộp không? Lần gái thứ ba chắc chưa tương lai rồi không có. Rồi bớt run đi nha. Rồi chào bạn. Dạ em chào anh. Tôi nghĩ rằng hai con người có cái tấm lòng như vậy rất là tốt, có thể rất hợp với nhau. Biết đâu về bạn chế cơm chay ra rồi hai người kinh doanh quán cơm chay thì sao? Cũng được chứ bộ. Trước tiên mình thấy cái tâm là hợp với nhau rồi. Em cũng hy vọng là vậy. Hy vọng là vậy. Bạn thích người đàn ông mập, cao, ốm hay là như thế nào? Em không thích người đàn ông mập. Ốm thì ốm quá em cũng không thích. Vừa người thôi. Anh nghĩ rằng hợp với người này cũng ốm lắm đâu, cũng vừa vừa thôi ha, rồi. Được rồi. Chung á là chị thấy là anh nó cũng được, rất là chân thành. Còn cái vấn đề là mình cảm nhận như thế nào thì cái đó chị không thể nói được, mà chị thấy anh ấy rất là chân thành. Rồi chúng ta sẽ kéo màn lên. Muốn tiến tới hôn nhân, đi một con đường có kế hoạch đàng hoàng ha. Mình căng thẳng không? Thử xem sao. Bình tĩnh nha. Chúng ta có 2 phút để gặp nhau. Hồi hộp chờ đợi. 2 phút bắt đầu. Chào bạn. Chào anh. Mình tặng bạn sao đây? Cảm ơn anh. Bạn ơi, mình sẽ có cuộc hẹn lần 2 ha, trong rạp chiếu phim. Bạn để mình cùng nhau bấm nút ha. Bạn ở quận mấy bạn? Quận 6. Quận 6 thì qua Lê Văn Quế gần mình á. Đúng rồi. Nhân viên bán sữa sao uống sữa ốm vậy? Dạ bán sữa chứ không có được uống sữa. Từ lâu cũng lấy uống cho nó mập chút chứ. Sao tóc này giống cái gì đó? Chúng ta mau không? Cũng không giống lắm. Hơi thôi. Nó dài ra là nó đẹp lại. Giờ nhớ gắn sức keo vô thì nó đẹp lại. Bạn bấm nút nha bạn ha. Lo lắng như vậy. Dạ. Tiếp tục đi. Tâm sự đi. Mày muốn vợ lắm mà sao cứ bấm nút đi coi phim hoài? Hỏi hẹn hò rồi kế hoạch mình tính sao chưa, ở trên cái đội bấm nút như coi phim hoài. Bạn cảm nhận về mình như thế nào? Thấy cũng được. Thấy cũng được là được rồi. Thấy được là được rồi. Giờ quay xuống thuyết phục chị kia một câu kìa. Bạn nữ cảm nhận sao? Thuyết phục chị đó một câu kìa. Mình nghe lời chị lắm. Đó. Nói gì với chị một câu đi. Chị suy nghĩ lại nha chị. Rồi hết giờ. Đây. Chúng ta có 3 tiếng đếm. Tự tìm. Suy nghĩ thật kỹ nha. Quyết định bấm nút hay không bấm nút. 1 2 3. Hết giờ. Bạn nghĩ sao khi đồng ý nhấn nút chọn bạn trai kế bên? Em thấy bạn trai này có cùng chung cái ý tưởng với em thì em thấy gì mình tìm hiểu thử xem. Hai người nắm tay nhau đi. Vậy được rồi, vậy được, em thích vậy hơn. Làm gì gồng như vậy? Cảm giác khi bạn gái nắm tay sao? Nắm tay đi bạn. Để coi anh cảm nhận sao. Run. Hung cái không biết coi sao. Ra chưa đồng ý. Hả? Xin đi, xin thử coi. Có chị Mình phải quyết liệt vô chứ, xin đi. Mau lên. Mạnh dạn vô, trời ơi, xin đi, nói mau lên. Thôi, 2, 3. Chị không cần. Không dám. Bạn có thích sống thử trước hôn nhân không? Em cũng đồng ý với bạn nữ bên đó, thì mình là truyền thống Á Đông mà, thì cái chuyện sống thử thì nó cũng không nên lắm. Bây giờ tóm lại bác sĩ muốn lấy vợ chưa? Cái này tùy duyên chị ơi. Giới thiệu mình tên là Hoàng. Dạ, làm công việc gì? Hiện tại mình đang công tác tại trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chuyên môn của bạn? Nói về chuyên môn thì nói tới 3 cái. Thứ nhất là mình làm thầy thuốc, thứ hai là thầy giáo, và thứ ba là thầy bói. Bao nhiêu tuổi anh? Dạ em năm nay là 27 tuổi ạ. 27 tuổi. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Mời bạn. Chào bạn tên là gì? Dạ em tên là Hoàng Anh ạ. Hoàng Anh. Dạ. Hoàng Anh năm nay bao nhiêu tuổi? Em 25 tuổi ạ. 25, mình kia 27 ha. Hoàng Anh đang công tác ở đâu? Em làm nhân viên hành chính của công ty xây dựng ở Cát Lái ạ. Cát Lái. Dạ. Ủa quê mình ở đâu bạn? Quê em ở ngoài Thái Bình. Thế trong chỗ mình làm việc không có bạn trai nào để ý đến mình sao? Chắc là do em không cảm thấy là có cảm xúc. Không cảm thấy có cảm xúc.
Thế từ xưa giờ bạn đã có cảm xúc với ai chưa? Ra có hai người nhưng mà em chỉ dừng mức độ thích thôi. Có nghĩa là chưa có một người nào thật sự là bạn trai của bạn hết hả? Dạ có một ạ, một người ạ. Nhưng mà người đó là giống như là một người bạn thân rất là lâu năm của em. Thì giống như tình cảm em xuất phát thì cái gì đó nó phải trở nên thân thiết rồi em mới có cảm xúc. Thế bây giờ chương trình tìm được cho bạn, giới thiệu được cho bạn một người bạn trai vừa ý thì bao nhiêu lâu thì bạn mới có thể có cảm xúc để mà tiến đến cái gì xa hơn? Em nghĩ là theo tính của em thì em chỉ nghĩ là có cảm thấy nể phục họ, nể phục người đó rồi chắc là tiến tới hôn nhân luôn. Tiến tới hôn nhân luôn? Wow, bao nhiêu lâu thì sẽ tiến tới hôn nhân luôn? Em nghĩ là nếu tìm hiểu trong vòng khoảng 5 tháng là đủ rồi. Anh bên kia nghe không? Anh làm sao bên đây mà người ta nể phục là 5 tháng là tiến tới hôn nhân luôn? Làm thầy và tức là anh dạy trong trường Đại học Y Dược luôn. Dạ đúng rồi. Rồi thầy thuốc. Dạ thì khám chữa bệnh á. Khám chữa bệnh luôn. Dạ. Rồi thầy bói. Bói chỉ là phụ thôi anh. Bói bài hay bói tâm linh hay bói chỉ tay hay bói chỉ chân? Nó chỉ vui thôi, ví dụ như là nhìn anh Huyền Linh nè, ở Quyền Linh nè, là em có thể đoán là anh có vợ rồi. Trời ơi. Bây giờ bạn đoán chừng nào tôi có chồng nè? Sắp rồi chị. Sắp là chừng nào? Sắp thôi chứ cũng không biết bao lâu nữa. Bói mà. Bác sĩ là chuyên khoa của anh là gì? Chuyên ngành của em là truyền nhiễm và các bệnh nhiệt đới. Tức là sốt rét này kia đó hả? Dạ, Ebola chẳng hạn. Ebola được hả? Dạ, HIV, S, vân. 27 tuổi mới giỏi ha. Sao tôi nghi nổ á, tôi thấy giỏi đâu trời. Nghi nổ à? Không, cái này là hên chị ơi, chứ không phải nổ. Phải không? Của anh trong trường Đại học Y Dược thì rất là nhiều cô sinh viên ra vào hàng ngày rất là nhiều rồi. Không lẽ không tìm được mối tình ở đó mà đến sân chơi này? Tại vì khi mà em đến trường á, thì em chỉ dạy thôi, và học trò là học trò. Còn khi khám chữa bệnh là bệnh nhân là bệnh nhân, mình đâu có ý nghĩ gì khác đâu. Không lẽ anh có thời gian để tìm hiểu một người nào đó? Thì hồi trước thì em cũng có tìm hiểu, nhưng mà sau đó thì cũng hết. Cũng có nhiều cái lý do. Nhưng mà được một cái là những cái bạn mà em đã từng quen á, sau khi chia tay với em xong người ta có gia đình hết trơn. Cho nên là em được bạn bè hay nói là cứ ai mà ế cứ giới thiệu cho anh Hoàng. Xong. Ưu điểm của bạn là gì? Ưu điểm của em đó là hình như là em hay cười. Em hơi cá tính một chút. Cá tính là sao là bạn? thích những cái gì liên quan hoạt động. Sở thích của bạn là gì? Sở thích là những gì liên quan cảm giác mạnh. Ví dụ? Ví dụ như là thích du lịch, thích nhảy. Du lịch với nhảy có gì đâu, cảm giác mạnh. Những trò chơi mạo hiểm và tìm hiểu và những thứ linh tinh. Linh tinh là cái gì? Em tìm hiểu vấn đề về cuộc sống, hôn nhân và gia đình. Cái đó sao gọi là linh tinh bạn? Ở đây là tốt rồi. Tốt? Ví dụ như tìm hiểu cái gì? Tất cả mọi thứ luôn liên quan đến lĩnh vực cảm xúc lẫn chuyện vợ chồng luôn. Có nghĩa là chuyện gối chăn của vợ chồng luôn đúng không? Dạ. Và em bắt đầu có sở thích này từ lúc nào? Cũng không phải là sở thích mà do em có rất nhiều anh là anh trai nên là rất là hay tò mò. Tất cả cuộc sống đời tư của các anh là em rất là hay hỏi. Rồi khi mà bạn hỏi thì mấy anh trai của bạn có giải thích cho bạn hiểu không? Các anh rất là nhiệt tình hay kể cho em. Bởi các anh cũng nói là em là con gái thì nên biết thì tốt hơn. Thế cụ thể là bạn tìm hiểu được những gì rồi? Có gì đâu, giờ thời buổi hiện đại mà mình biết cái gì mình nói, mình chia sẻ với mọi người thôi. Thì đến đây chắc cũng coi là cái điểm em là em khá là nhát. Nhát là sao nữa? Nhát là không, rất là hay ngượng. Thích tìm hiểu chuyện trai gái mà hay ngượng. Dạ. Vậy là lúc tìm hiểu là coi như là trong phòng đóng cửa lại là đắp mền coi mình thì không rủ thêm bạn nữa, bạn thơ ở cùng phòng với em. Bạn trai hay bạn gái? Tất nhiên bạn gái thôi chị. Thế anh bạn bên nãy giờ nghe sở thích bên đây chưa? Dạ nghe chị. Đây bác sĩ mà thấy hỏi sao, cái chuyện đó bình thường. Bây giờ á anh hỏi cụ thể em luôn nè. Em chị tìm hiểu chuyện trước đêm tân hôn đúng không? Dạ, và sau tân hôn. Sau tân hôn luôn? Dạ. Em thấy có điều gì thú vị không? Thấy rất là nhiều trường hợp. Theo em là chúng ta có nên sống thử với nhau không? Theo em nghĩ thì nếu mình ở phương trời Tây thì nên. Còn ở Việt Nam thì không nên. Tại sao? Em nghĩ là không nên, thật sự. Hay là em lạc hậu quá? Có thể em là con người hơi truyền thống. Bởi vì em rất là coi trọng cái gì đó gọi là cảm xúc. Về mặt cảm xúc em muốn tìm hiểu để em nghĩ người chồng của mình xứng đáng được nhận những điều hạnh phúc mà mình tìm hiểu để mình trang bị cho mình những cái kiến thức. Có đấy. Tốt. Sao? Bây giờ có lẽ là hai người nên gặp mặt đi để mình nói qua nói lại hoài cũng chưa hiểu nhau. Nhìn nhau nói chuyện dễ hơn, bác sĩ thoải mái rồi đúng không?
Dạ chào bác sĩ. Dạ chào chị. Bác sĩ có hay tìm hiểu mấy chuyện của trai gái trước khi kết hôn không? Cái này là em được dạy và bây giờ em còn đi dạy lại nữa mà. Dạy lại luôn? Dạ đúng rồi. Bác sĩ mà mấy cái đó phải học chứ. Nhưng mà đều dạy Học cho ai? kỹ luôn á chị. Hả? Dạy cho sinh Dạy viên. cho sinh viên. Ai muốn tư vấn thì cứ hỏi, mình cũng có thể giải thích cho người ta. Mấy bạn dạy cho anh Quyền Linh được không? Dạ không dám chị. Sao vậy? Dạ không dám là không dám. Bạn có thích sống thử trước hôn nhân không? Em cũng đồng ý với bạn nữ bên đó, thì mình là truyền thống Á Đông mà, thì cái chuyện sống thử thì nó cũng không nên lắm. Bây giờ tóm lại bác sĩ muốn lấy vợ chưa? Cái này tùy duyên chị ơi. Bao nhiêu lâu nữa, nếu mà hợp duyên thì bao nhiêu lâu nữa thì cưới? Chắc cũng phải vài 3 năm. Mẫu người yêu của bác sĩ là như thế nào? Đừng có ghen quá, biết thông cảm và biết lắng nghe. Về ngoại hình có cái chuẩn mực giống ai không? Dạ chỉ cần dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn thôi ha. Không có đòi hỏi mập ốm cao to gì hết trơn đúng không? Đừng mập giống chị. Trời đất ơi, gì vậy? Em chọc chị không có. Cái điểm nào bạn không thích ở người phụ nữ? Nói quá nhiều rồi Chắc giống ghen tôi quá đúng nhiều. không? Cái đó em không có nói, chị nói mà. Bởi gì nữa? Không có sự tin tưởng. Rồi bác sĩ này cũng khó tính lắm nè, kỹ tính lắm nè. Dạ. Ôi, hơi căng đó nha. Bác sĩ thầy dạy nữa mà. Dạy Giỏi học trò nhiều Hỏi lắm á. hỏi để tự bác sĩ hỏi, tự sự kiểm tra. Kéo mang lên. Được, là một người đàn ông có thể tin cậy được, dựa dẫm Người đã được. dạy cho biết bao nhiêu sinh viên mà rất là bản lĩnh. Chỉ quan trọng là trước ánh mắt của người phụ nữ thì người ta có lung lay hay không thôi, có rung động hay không thôi. 2 phút dành cho hai bạn, bắt đầu. Rồi chào bạn. Bà thấy mình sao? Nghe qua giọng nói thì em nghĩ anh là người rất là cỡ về ngang anh Quyền Linh. Dạ. Giọng khá là cứng cỏi. Nhưng mặt anh có giống mặt Quyền Linh không? Dạ, trẻ hơn rất nhiều. Trẻ hơn rất nhiều, mừng quá. Vậy anh có chấp nhận một cô người yêu mà rất là thích du lịch và bay nhảy và hơi bốc đồng đúng không? Mình cũng thích du lịch lắm, mình cũng hay đi. Nhưng mà bốc đồng, nhưng mà tùy cái chuyện bốc đồng mà chuyện gì. Nó hơi vô lý hay là nó có lý. Nghĩa là thường hay làm theo sở thích, khi thích rồi mình sẽ làm. Nhưng mà sở thích đó trong khả năng của mình. Tất nhiên là trong khả năng rồi. Vậy thì được. Bốc đồng quá mà ngoài khả năng của mình thì nó hơi như thế nào ngoài khả năng anh? Ví dụ mình có thể nhảy chiều cao 5 mét, nhưng mà mình bốc đồng quá mình thôi nhảy 10 mét, thì như vậy nó hơi quá khả năng. Bây giờ thấy có hợp, có đúng cái mẫu người mà mình mong muốn không? Bác sĩ thấy sao? Em cũng chưa biết nữa. Chứ mình đi đến chương trình mình phải hình dung ra mình muốn tìm một cái người bạn gái mình như thế nào chứ. Thì bây giờ mình thấy cô ấy thì cái nhìn đầu tiên mình cảm nhận như thế nào? Thì thật ra nhìn bạn bề ngoài vậy, nhưng mà theo em cảm nhận là bạn rất là cứng trong cái giao tiếp, trong công việc cũng như là cách đối xử. Và có lẽ là bạn cũng khá là quyết đoán đúng không? Mình cũng là một người rất là quyết đoán, nhưng mình cũng thích người quyết đoán lắm. Nhưng mà không phải độc đoán nha. Chắc không? Chắc. Tức là mình rất là quyết đoán, tuy nhiên là biết nghe. Còn em thì sao? Em thấy anh đó có giống mẫu người mà em muốn tìm kiếm không? Em thích người mập như thế. Mập thì nó dễ lắm, đó mới khó. Luôn mới hồi đúng không? Đúng rồi. Hết thời gian. Chúng ta chỉ có 2 phút thôi. Xin mời hai bạn, chúng ta để tay vào nút bấm. Chọn đèn hay là không chọn? Nếu đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý thì không nhấn nút. Hãy suy nghĩ thật kỹ. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi xin mời bạn. Xin hỏi là tại sao bác sĩ lại không đồng ý nhấn nút chọn bạn gái? Tại vì cái cảm nhận của em nó chưa đủ. Có thể là bước đầu thôi. Người ta nói là có thể là vạn sự khởi đầu nan, rồi sau đó mình có thể tìm hiểu tiếp, chứ không phải là nhất thiết phải quyết định nhanh như vậy. Mà có phải là vì bạn nữ chê bạn là... Không phải chê gầy đâu. Không phải vậy hả? Dạ, từ xưa em như vậy rồi, cho nên người ta chê em gầy tức là khen em. Thế còn bạn thì sao? Tại sao bạn thấy người này chưa đúng cái chuẩn của bạn mà bạn vẫn chọn? Bởi em nghĩ em là người lịch sự mà. Bởi em đến chương trình này em xác định em sẽ luôn bấm nút. Bởi vì luôn tôn trọng người đối phương. Bạn nói nếu bạn là người lịch sự vẫn chưa đúng như vậy. Bởi chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ, đây không phải là lịch sự hay là không lịch sự. Nếu chúng ta đồng ý và chúng ta thấy thuận lợi
hợp với mình mới bấm, còn không lẽ bạn cứ gặp ai cũng bấm như vậy thì cũng... Bởi vì em không biết được, có khi là mới lần đầu gặp gỡ làm sao biết được là... Sân chơi này không phải là chúng ta bấm nút mới lịch sự, không bấm là không lịch sự. Mà đây là ta tìm một cái người bạn trai cho mình, đây là hẹn hò mà. Đúng mình rồi, biết đến hẹn hò. tình Vì mình em hẹn hò muốn với nhau. tạo điều kiện tối đa cho hai người. Không, tôi chỉ muốn giải thích cái chuyện là lịch sự hay không lịch sự thôi. Còn cái chuyện để nó rõ ràng chuyện đó ha. Nếu không thì người ta sẽ hiểu lầm anh bác sĩ này không lịch sự. Còn cái chuyện mà chọn nhau không chọn nhau đó là cái quyền của mỗi người, cái cảm nhận của mỗi người. Nhưng mà dù cho các bạn có chọn nhau hay không đi chăng nữa thì cũng cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Và ít ra thì mình cũng có một trải nghiệm. Từ nãy giờ là cả hai đều có những trải nghiệm. Và Tường cũng tin rằng những trải nghiệm này rất là khó quên. Và nó có thể đi theo mình trong suốt thời gian sau này khi mà mình muốn tìm kiếm một cái người bạn đời của mình. Và tôi xin nhắc lại tất cả các bạn tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, đây là cái bản lĩnh của các bạn. Chọn hay không bà chọn, chứ không phải vì lên đây mà chúng ta vì lịch sự không lịch sự, hay là chúng ta vì cái điều gì đó mà chúng ta không muốn nhưng ta vẫn bấm nút, như vậy là không đúng. Tiêu chí chúng tôi không làm điều đó. Có thể chúng ta không bấm nhưng ta vẫn là những người bạn với nhau, chứ không phải là chúng ta bấm để vừa lòng hay là sợ người khác buồn gì, không phải như vậy. Ok, một lần nữa cũng cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Cảm ơn Nguyệt Linh, cảm ơn chị Cát Tường. Vì em không thích con trai hát hay. Ủa kỳ vậy chị, hát hay có mắc mới gì, hát hay sao không thích? Ca sĩ hát hay thì được, nhưng mà người bình thường hát hay em lại chẳng. Nghĩa là em thích người hát dở đúng không? Ủa gì kỳ vậy? Ủa Đúng không em? Tự cái này kỳ cục, ca sĩ hát hay thì được, người bình thường không được quyền hát hay. Em nói chung là em chẳng thích gì hết. Đâu vậy em hát một câu chị nghe thử đi. Em hát một câu thử chị nghe coi, để chị tìm nguyên nhân tại sao em không thích người hát hay. Một câu thôi cũng được nữa. Em chẳng thuộc bài nào hết á. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Phạm Văn Hoàn. Hoàng. Vâng ạ. Quê đâu Hoàng? Dạ em quê ở Nghệ An. Nghệ An. Vâng ạ. Rồi vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống lâu chưa? Dạ em vào thành phố Hồ Chí Minh được 4 năm rồi. 4 năm. Hoàng nói bao nhiêu tuổi rồi chị Tường chưa nghe rõ. Dạ em năm nay 28 tuổi chị. 28 tuổi rồi ha, ở Nghệ An ha. Vâng ạ. Rồi bây giờ để mời bạn nữ nha. Và mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Nóng quá, nóng quá. Chào em tên là gì? Chào chị, chào anh Nguyệt Linh, chào khán giả. Chào bạn. Em tên là Trâm. Trâm. Dạ Bích Trâm. Bích Trâm. Dạ. Trâm run quá hả? Bình tĩnh đi em, đâu có gì đâu run. Trâm năm nay bao nhiêu tuổi và đang làm gì? Em 24 tuổi, em đang là nhân viên văn phòng của một công ty Hàn Quốc. Rồi ở trong công ty mình không có nam hả? Không có tìm được ai hả? Hay sao mà phải nhờ đến chương trình? Dạ có, công ty em có nam mà em nhìn chưa có được. Vậy em muốn điều gì? Em muốn một người bạn trai là như thế nào? Em không thích trước đi. Rồi không thích. Em không thích người con trai tóc dài, đen thui. Bên kia dài không anh Linh? Dài chút. Đen không? Đen. Trời ơi. Đen là tôi đen á. Rồi không thích gì nữa bạn? Em không thích con trai để móng tay dài, không thích con trai mang dép đi mà đẹp xẹp. Dạ. Một lát mà chung qua mà thấy có dép rồi móng tay dài là tôi cho về luôn, khỏi kéo màn coi luôn á. Dạ, nói gì nữa bạn? Cái đó là cái em nhìn đầu tiên khi gặp một người con trai. Rồi. Dạ. Rồi bên bạn trai, bạn gái có tiêu chuẩn như vậy. Bây giờ không thích nhiều thứ lắm đó nha. Nghề nghiệp của bạn là gì? Thì công việc của em là tư vấn và quản lý giáo dục cho những cái lớp mà dạy về những cái vai trò tư vấn và giáo dục con cái. Như vậy thì hiểu tâm lý của bạn phái nữ lắm đúng không? Dạ cũng chút anh. Nhưng mà hồi nãy tiêu chuẩn của mấy bạn gái bên này đưa ra đó, mấy cái mà bạn này ghét á, thì bạn có bị dính vô mấy cái nào không? Dính vô hết chị. Trời đất ơi. Vâng. Còn những cái điểm gì mà bạn thích ở một người bạn trai, bạn mong muốn ở người bạn trai của mình? Không có nói dối, thành thật, sạch sẽ gọn gàng. Ý bạn là bạn trai thường hay ở dơ phải không? Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi luôn hả? Con trai hay như vậy, con trai hay như vậy. Ôi anh Quyền Linh ở dơ dữ lắm luôn á. Bạn hình như cũng hơi kén chọn đó, cho nên là xinh thế mà cũng mà chắc tại em nhỏ. Tại em nhỏ hả? Rồi em muốn bạn trai mình to hay nhỏ? Em muốn to. Cỡ bao nhiêu thì vừa? Em muốn cao 1m69. Có cái mẫu người lý tưởng nào, cái chuẩn người nào có. mà bạn thích không? Dạ, ai? có. Ví dụ em thích Kim Bum. Cũng thích quá ha. Bây giờ nào, bạn thích gì ở người phụ nữ bạn đang tìm? Em thích đó là người phụ nữ có nghề nghiệp ổn định. Thứ hai nữa là cũng có chút học vấn. Thứ ba đó là biết thông cảm và sẻ chia. Ngoại hình thì dễ nhìn chút. Nói chung yêu cầu thì cũng không cao lắm. Cao chứ, cũng hơi cao đấy. Dạ em nghĩ những cái yêu cầu đó chắc là bạn nữ bên kia đáp ứng hết.
Hay quá ha, sao biết tao bên đây sao mà đáp ứng được hết. Dạ vì hồi nãy nghe chị Cát Tường khen là bàn kế đẹp. Trời, tôi khen vậy đó, tôi đánh trống lãng, tôi đánh lạc hướng thôi. Làm công ty Hàn Quốc thì chắc cũng có trình độ. Anh có biết là mình có ưu điểm gì hay không? Dạ ưu điểm của em là hát, thổi kèn harmonica và chơi thể thao. Wow. Hầu như tất cả các môn. Bữa nay bạn biểu diễn một môn đi bạn, cho tất cả mọi người đây cùng thưởng thức, với cho bạn gái bên này thưởng thức luôn nè. Em sẽ hát một bài đúng không ạ? Vâng, xin phép anh cho em đứng dậy. Em xin hát bài Gửi Em Chiếc Nón Bài Thơ. Rồi mời bạn. Anh gửi cho em chiếc nón bài thơ xứ Nghệ, mang hình bóng quê hương, rợp vào đây trăm mến ngàn thương. Có vẻ bạn rất là dạn dĩ, bởi vì bạn là tư vấn mà đúng không? Vâng ạ. Rất là dạn dĩ. Bạn cảm nhận giọng hát của bạn nam bên kia như thế nào? Em thấy bình thường. Vì em không thích con trai hát hay. Ủa kỳ vậy chị, hát hay có mắc mới gì, hát hay sao không thích? Ca sĩ hát hay thì được, nhưng mà người bình thường hát hay em lại chẳng. Nghĩa là em thích người hát dở đúng không? Ủa gì kỳ vậy? Ủa đúng không em? Tự cái này kỳ cục, ca sĩ hát hay thì được, dạ. Người bình thường không được quyền hát hay. Em nói chung là em chẳng thích như vậy. Đâu vậy em hát một câu chị nghe thử đi. Em hát một câu thử chị nghe coi, để chị tìm nguyên nhân tại sao em không thích người hát hay. Một câu thôi cũng được nữa. Em chẳng được bài nào hết á. Vài câu, một câu thôi. Sao kỳ vậy? Ủa bạn thích người hát dở hả? Em không thích người nghệ sĩ cho lắm. Em không thích con trai hát hay. Không thích nghệ sĩ à? Không thích con trai hát hay? Nó rõ ràng cái đó. Em không thích con trai hát hay. Vậy bạn thích cái gì nhất? Em hả? Em thích cắm hoa. Cắm hoa. Vậy con trai cắm hoa bạn thích không? Cắm hoa tặng em thì em thích. Coi như là nó lưng lửng cũng không hiểu sao luôn á. Dạ không sao anh. Cảm nhận thế nào? Bạn là người tư vấn nghiên cứu là bạn cảm nhận thế nào về tâm lý cô gái bên kia? Dạ em là người dễ hòa hợp và dễ chiều lắm. Nếu bạn kia không thích hát hay, em có thể hát dễ. Và nếu bạn kia là thích cắm hoa, em cắm được và cắm rất đẹp. Thôi cho hai người gặp mặt không đi. Không phải, để em hỏi cái đã, từ từ. Nhưng mà nói nghe nè, bây giờ thí dụ người ta không phải hát hay mà người ta có cái năng khiếu khác được không? Hay là ai cái gì giỏi bạn cũng không thích? Em không cần có tài đâu, chỉ cần công việc, tốt cho công việc. Em có thích lãng mạn không? Dạ thích. Ủa thì cũng là... Trời ơi, cô này cô khó quá vậy, sao tôi tìm người được trời. Rồi kéo màn lên. Để tôi coi cái đã, tôi chưa có coi mà kéo cái gì. Dạ chị ạ. Hơi rối chút xíu ha, hết sức bình tĩnh. Sao? Dạ. Chuyên gia tâm lý hả? Vâng. Sao anh này, anh cứu cái ca này được? Dạ thường những cái ca khó thì tạo cho mình cái động lực và sự cố gắng nhiều hơn. Đây là một cơ hội để phát triển trong nghề nghiệp. Vâng ạ. Mình thử sức trong nghề nghiệp. Dạ. Nhưng mà không biết cái ca này bạn làm nổi hay không. Chứ tôi thấy bó tay rồi đó. Được. Có nghĩa cái gì giỏi là không cần thiết. Còn những thứ người ta chịu được. Còn một thứ này nè. Có tiền nhiều bạn chịu không? Thì em nghĩ ai cũng thích hết. Nhưng mà em không thích con trai mà nói dối. Ta nói sao? Ta nói miệng ta có nhiều tiền đưa cho bạn được rồi. Cho hai người này nói chuyện với nhau đi, chứ em thua để ta chuyên gia tâm lý ta đánh giá tư tưởng này ngộ lắm. 2 phút gặp nhau. Bắt đầu. Anh chào em. Em chào anh. Em năm nay chắc 28 tuổi. Bao nhiêu? Em 24. 24 hả? Anh thấy em rất dễ thương. Chắc là em cũng chưa bộc lộ hết. Nhưng sau này nếu mà em đồng ý hẹn hò, mình sẽ tìm hiểu nhau kỹ hơn và sẽ biết nhau nhiều hơn, đúng không? Dạ. Anh là ở đâu? Anh quê Nghệ An, nhưng anh thì có dự định là lập nghiệp ở Sài Gòn và lấy vợ và ở Sài Gòn luôn. Dạ. Em thấy anh thế nào? Anh à, nhìn hơi nghiêm chỉnh đó. Anh giống Kim Bum không? Không giống chút nào. Anh cũng biết Kim Bum mà. Kim Bum với Kim Chích cũng như nhau. Thế em thích, sở thích của em là gì? Em thích đi mua sắm. Đi mua sắm. Em thích ngắm hoa, thật bất ngờ. Bất ngờ. Ủa hồi xưa bạn trai cũ của em có tặng hoa cho em không? Dạ có, tặng thường xuyên chị. Thường xuyên là sao? Thỉnh thoảng 2 bó cũng được.
tại hoài vậy đó. Hàng chi anh hết vốn đi luôn rồi phải không? Chi vậy, có cái dịp gì cái gì đặc biệt hay lâu lâu tặng lần, chứ tặng tuần 2 bó tiền đâu tặng. Chắc trồng nguyên vườn hoa trong nhà, mỗi ngày vô hái một cành thôi tặng. Tặng hoa bum bụp có rẻ lắm. Rồi chúng ta hết giờ. Xin mời hai bạn đặt tay vào nút đỏ. Nãy giờ mình nói chuyện trao đổi với nhau cho nó vui, để hiểu hơn về nhau. Nhưng khi đến quyết định các bạn phải suy nghĩ thật kỹ. Chúng ta nhấn nút là chúng ta đồng ý yêu nhau, chứ không phải đến đây hẹn hò cho nó vui các bạn nha. Suy nghĩ thật kỹ nha. 1 2 3. Hết giờ. Chúc mừng hai bạn. Suy nghĩ kỹ chưa em? Em bấm rồi đó thôi. Suy nghĩ kỹ chưa? Dạ. Kỹ tao mới bấm. Em thích ngắm. Em không thích hát hay. Em thích hát vợ. Em thích một tuần 2 bó. Em thích tặng hoài luôn. Sao bạn đủ khả năng làm điều đó không bạn trai? Dạ em nghĩ khi mình yêu thương ai đó thì mình sẽ là động lực cho mình. Bạn nhắm bằng tuần 2 bó bạn tặng được bao lâu? Dạ đôi lúc không, mình không tặng hoa nhưng có những thứ khác để tặng. Vì sở thích của người yêu không chỉ là ở hoa, còn những thứ khác. Đúng rồi. Đúng là tâm lý thiệt. Tháng đầu tặng hoa cũng 2 bó, tháng sau cũng tặng 2 bó mà bó rau. Rau muống. Mình có thể nắm tay nhau một cái. Bạn không hôn nhưng mà mình có thể nắm tay nhau, mình xem mình có truyền hơi ấm gì cho nhau chưa. Đó là một cái bước đầu tiên để mình đồng ý hẹn hò với nhau. Tặng quà cho hai bạn đi. Thì nắm tay nhau mới tặng chứ. Tay em ra mồ hôi. Kệ không sao. Thật sự là mình rất hồi hộp. Không biết là hai bạn có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. Tại vì mình thấy nếu mà bạn không có chọn cái anh này thì rất là tiếc nuối. Bởi vì nếu là một người phụ nữ, một cái nhìn khách quan thì mình thấy đây là một người đàn ông có thể dựa dẫm được. Anh rất là hiểu tâm lý và rất là chiều chuộng bạn. Rất là may mắn và tôi cũng rất là vui là khi bạn đã đồng ý chọn anh ấy. Và đây là nói là giờ tụi con muốn ở đâu thì ở, mẹ không có gì hết, nhưng mà phải về thăm mẹ thường xuyên, chứ giờ ba cũng mất rồi, có mình mẹ, đừng có để mẹ tủi thân là được. Thì mẹ cũng Ba mất lâu chưa em? Dạ ba em mất 8 năm rồi. 8 năm hả? Dạ. Lần sau mời mẹ lên đây ngồi với anh Linh nha. Nhà anh có mấy chị em nhỉ? Có một đứa em gái nữa thì lấy chồng và ở gần đây luôn. Thật ra em không được may mắn trong cuộc hôn nhân lần trước là không nhận được tình yêu thương của ba mẹ chồng. Em rất ao ước nếu cuộc hôn nhân thứ hai diễn ra em sẽ được gần với ba mẹ chồng giống như ba mẹ của em. Em muốn mỗi lần cãi nhau với chồng em sẽ về mép mẹ chồng, em sẽ làm đồng với mẹ chồng. Em rất là ao ước có một mẹ chồng gọi là hiểu hiện đại chút xíu. Hai mẹ con cùng làm đẹp, cùng đi shopping, cùng đi spa, em rất là thích điều đó. Bây giờ á, nhìn mẹ chồng đây là thấy đúng như cái điều mà em thích luôn rồi. Em không ngại vấn đề làm dâu, nhưng mà nếu như vợ chồng ở riêng á, thì sẽ có không gian riêng và tình cảm nó sẽ tốt hơn. Đôi khi sống chung sẽ có những xích mích không thể tránh được á, thì nó dễ gây hiểu lầm. Mình có thể ở gần, thường xuyên về nhà mẹ, ví dụ như ăn cơm ké đó. Chứ còn nếu ở chung thì em vẫn không thích. Đúng rồi, Thì đó hai đứa kiếm nhà kế mẹ thôi, bước qua bước lại. Chứ làm sao mà thấy đi qua đi lại hai bên cho nó ok là được thôi. Chứ đừng có đôi lúc thì nhà này gần nhà kia xa thì cái vấn đề đó lúc mình cũng set up lịch hết rồi, ví dụ như tuần này về thăm mẹ bên đây, tuần kia thăm mẹ kia, mà lỡ đi làm về mệt cái nhà đó hơi xa quá, hơi lười cái này kia, thôi hẹn lại thì nó cũng hay. Mình cứ ở sao mà cho gần hai nhà thôi, là mình có thời gian để mình chăm sóc ba mẹ là ok. Hai bạn đều là kinh doanh hết thì quan điểm là tiền bạc như thế nào chúng ta xử lý sao? Ai sẽ là người quản lý đó? Ai sẽ là người quyết định trong gia đình? Đối với em thì em không quan trọng người bạn đối diện kìa. Không có quan trọng ai giữ tiền, miễn sao giữ tiền là tiền để ra tiền là được. Em không biết là tương lai anh có muốn sinh thêm con không? Bây giờ thì hai bạn đã có mặt ở trên sân khấu rồi, chúng ta chỉ cách nhau cái rào thôi. Mình sẽ trò chuyện với nhau để cảm nhận về nhau đầu tiên nha. Mời nhà trai giới thiệu về mình cho nhà gái nghe. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Đặng Văn Phú, năm nay 30 tuổi, hiện đang sinh sống và làm việc ở Bình Dương ạ. Phú làm Bình Dương. Dạ. Phú làm công việc gì Phú? Dạ em làm bên mảng kinh doanh về cái mặt hàng băng keo, băng dính. Băng keo. Phú quê ở đâu? Dạ em quê Bình Dương ạ. Bình Dương luôn. Mình ở nhà Bình Dương với ai? Dạ hiện tại thì đang sống với mẹ và bà ngoại với lại một người dì Úc. Đó, mời nhà gái. Mình giới thiệu đi cưng. Dạ, lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến ban biên tập, toàn bộ ekip chương trình và hai MC vô cùng dễ thương. Em tên là Nana, sinh năm 1991, hiện tại thì đang sinh sống và làm việc tại Gò Vấp.
Vậy hả? Em làm gì vậy? Em làm giám đốc của một trung tâm nha khoa thẩm mỹ. Vậy đó hả? Dạ. Làm ở đâu? Dạ ở Gò Vấp anh ơi. Nana hả? Dạ. Na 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 dễ thương quá. Trời, hôm nay Linh chiếm diễn đàn quá nhiều nha Linh nha. Nói nghe nè cưng, em nói một chút xíu về ưu điểm và cái nhược điểm của mình đi. Trước tiên thì về nhược điểm trước ha. Thì nhược điểm của em là hơi nóng tính một chút, là có những cái sự việc mà xảy ra mình khó kìm nén được cảm xúc của mình lúc đó. Thì em biết được cái điểm của mình nên em đang cố là hạn chế bớt điều đó rất là nhiều. Còn về ưu điểm thì em là một cô gái có thể là khá là tự tin, hòa đồng, có khả năng giao tiếp tốt với mọi người, với lại biết lắng nghe và chia sẻ với mọi người. Rồi mời nhà trai kìa. Nhưng mà Nana ơi, Nana tên thật là gì vậy? Nana tên thật là Trịnh Thị Hiếu. Tên Trịnh Thị Hiếu ha. Hết hồn tưởng Trịnh Thị Kim Chi. Tên là Trịnh Thị Nana. Nhà trai điểm mạnh điểm yếu gì nói cho nhà gái nghe đi. Dạ, nói về điểm mạnh thì em thì cũng giỏi về những cái vấn đề giống như là bếp núc, nội trợ hoặc là công việc nhà thì vẫn làm rất là ok. Rồi nói về tính tình thì cũng giống bạn nữ bên đó một tí, tức là cũng hơi nóng tính. Nhưng mà khi mà có xung đột á thì em lại biết dừng đúng lúc, tức là mình sẽ chọn sự im lặng. Cái đó sau là hay đó, đó. dạ, sau đó rồi mình mới ngồi với nhau để mình giải cái vấn đề đó, chứ không phải là mình cứ hai cái lửa nó gặp nhau thì nó có không xung hay. đột là phải im lặng ha, nhẹ nhàng giải quyết sau ha. Là tốt rồi. Nana nè, chị hỏi em nha, thực sự là nhìn em ha, vừa đẹp nè, đúng không? Giỏi nè, chắc chắn là phải giỏi rồi mới là giám đốc của một cái trung tâm lớn, đúng không? Lý do gì em lại có mặt ở đây? Có thể là mọi người hay nói với em là hồng nhan bạc phận á chị. Cái con đường tình duyên của em nó hơi lận đận chút xíu. Mình nói luôn coi nè. Dạ, là em đã từng trải qua một lần đò rồi. Dạ, thì lúc đó là mình còn hơi trẻ một chút, thì lúc đó mình chưa có chuẩn bị sẵn sàng về những kiến thức hôn nhân gia đình, cho nên khi có những sự việc xảy đến thì mình không đủ khả năng để mà xử lý những việc đó, dẫn đến xung đột giữa hai vợ chồng nó ngày càng lớn đó. Thì cộng theo đó là bên gia đình chồng là không ủng hộ, tạo nhiều cái rào cản, nói chung là đổ vỡ là bởi gia đình chồng. Còn cho nên nó đã kết thúc ở đây 3 năm rồi. 3 năm. Em có em bé chưa? Em có một bé trai 5 tuổi. Là ở với em? Dạ đúng rồi. Bé trai mấy tuổi rồi Nana Hiếu? Dạ 5 tuổi anh ơi. 5 tuổi nhưng mà hả? từ lúc chồng em bỏ em thì nhà chồng không có nuôi, không có chu cấp gì hết. Em gọi là em tự thân, em trầm cảm trong vòng 2 tháng. Bên nhà gái nói nghe tội nghiệp, từ lúc chồng em bỏ em phải nói là hai người chia tay với nhau cho nó nhẹ nhàng hả? Người ta mà trong cái cuộc hôn nhân đó sau khi chia tay là cổ bị trầm cảm luôn á. Chứ không phải là đơn giản. Em đã từng tự tử luôn. Trời ơi, chứ ghê vậy. Dạ. Sao lại liên quan đến mức như thế em gái? Đúng rồi, sao em lại tiêu cực vậy? Tại vì lúc đó là con em là nó mới có 2 tuổi đúng không? Lúc đó em lấy chồng em cũng khá là có điều kiện, cuộc sống đang rất là tốt. Sau đó nó rơi xuống vực thẳm, kinh tế đi xuống á, thì hai người đều hơi trẻ con á, không đủ sức để vượt qua, cho nên bị tác động bởi nhà chồng nữa, cho nên như vậy thì em sốc với điều đó đó chị. Con em lại khó nuôi nữa, cho nên lúc đó em có lỗi với con em rất là nhiều. Nhưng mà cũng may mắn đúng không? Dạ. May mắn đúng không? Trầm cảm 2 tháng sau đó quyết định là mình phải đứng dậy làm lại từ đầu. Tại vì khi chồng bỏ em là cho em ra khỏi nhà không một xu dính túi luôn. Và hai mẹ con ôm nhau đi đó. Bây giờ cuộc sống nó thoải mái lại chưa em? Dạ, hiện tại bây giờ rất là tốt anh. Thoải mái lạc quan lên nha. Dạ. Xung quanh chúng ta có nhiều điều tiêu cực nhưng mà cũng rất là nhiều điều tích cực nha. Hãy nghĩ đến điều tích cực, đừng có bi quan nữa nha em gái. Người ta đang chào em, người ta đang hỏi thăm mà cứ nghe thấy tiêu cực mình lo. Không, đó là trước kia thôi. Còn bây giờ người ta đã là giám đốc một cái trung tâm lớn về nha khoa rồi, cho nên yên tâm. Bây giờ mình chỉ muốn hỏi lý do là cái lúc đó, ngay cái thời điểm đó khi mà em đứng em gặp tôi giờ tôi sợ những cái gì là súng xiết các thứ, tôi sợ bị bắn lén mọi người. Ngay cái lúc đó thì bên gia đình mình á, tức là bên nhà ngoại mình á, thì có hỗ trợ gì em hoặc là đứng sau lưng em không? Em được một sự may mắn là ba mẹ em vô cùng tuyệt vời. Đó, chính vì vậy mà em vượt qua đúng không? Đúng rồi. Em vì ba mẹ em, vì con em đã đứng lên, em làm lại từ đầu và đến bây giờ luôn. Không có sự hỗ trợ của bất kỳ một ai khác, chỉ là lấy ba mẹ và con làm động lực cho mình.
Bây giờ là cháu 5 tuổi rồi. Dạ đúng rồi. Và ngày hôm nay là mình quyết định là mình sẽ mở một cánh cửa khác để tìm hạnh phúc cho bản thân mình, đúng không? Dạ, thì ba mẹ em cũng có động viên là thì con bây giờ có ba mẹ cũng lo rồi, bây giờ con một mình thì cũng buồn cũng tội, cho nên cái động viên là tham gia chương trình đi rồi tìm một nửa của mình. Sáng suốt, rất là sáng suốt. Dạ, xin mời nhà trai ạ. Đường tình duyên sao kể cho bà mối nghe đi. Nói chứ em trước khi em nói á, chị chỉ Dạ. muốn hỏi thăm em là khi mà em nghe câu chuyện của bạn gái bên Rào thì cái cảm xúc của em ngay bây giờ như thế nào? Thì em cảm nhận là bạn ấy cũng đã trải qua một cái giai đoạn rất là khó khăn, và em nghe là bạn ấy cũng đã từng tự tử, thì em cũng suy nghĩ là bạn ấy khi mà tiến vào hôn nhân thì bạn ấy rất nghiêm túc và rất coi trọng hơn cả tính mạng của mình, thì rất là ok. Em cảm mến không? Dạ. Chưa gặp mà đã cảm mến rồi đúng không? Dạ. Rồi còn em thì sao? Cái đường tình Dạ, em thì cũng từng trải qua một cuộc hôn nhân. Thì em bây giờ cũng có một bé trai là cũng tháng 9 này nữa là 6 tuổi. Dạ. Thì lúc đó hai đứa em đến với nhau và sống được một thời gian thì đổ vỡ, thì cái nguyên nhân chính cũng do là vấn đề tài chính thôi. Thì lúc đó hai đứa còn trẻ quá, thì cũng mới ra trường đi làm xong rồi về thì có con rồi, lúc đó mình cũng chưa vượt qua được. Xong rồi nó cũng gặp vợ chồng cứ mâu thuẫn nhau. Chia tay bao lâu rồi em? Dạ cũng 4 năm rồi. 4 năm rồi. Dạ. Bên kia là mấy năm 3 rồi? năm. 3 năm. Bên đây là 5 tuổi nè, bên đây là 6 tuổi. Bây giờ mình bỏ qua cái chuyện Dạ. cũ đi ha. Mình đang hướng tới một cái mục tiêu mới, một cái tương lai mới. Hy vọng rằng cuộc gặp gỡ ngày hôm nay sẽ tạo cho chúng ta nhiều điều tốt đẹp mới nha. Dạ. Bây giờ em trai muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Em Dạ. nói cho bên nhà gái nghe thử xem. Em thì nói chung là cũng không có cái gì gọi là đòi hỏi, em chỉ cần một cái người là đủ tinh tế một tí. Tức là một người khi mà nhìn nhận vấn đề á, thì nói chung là phải nhìn nhận một cách nó sâu xa hơn một tí, chứ không phải là mình cứ bộc trực mình nhìn một cái bề mặt của nó mà vội đánh giá. Thì như vậy nó không hay. Cái thứ hai là một người đủ cảm thông. Tức là trong cuộc sống thì mình sẽ có rất là nhiều những cái thời điểm mà mình đôi lúc mình muốn làm đúng, nhưng mà cũng có thể đôi khi nó lại cho mình sai. Thì cũng phải đủ bao dung để nhận ra vấn đề là người đàn ông của mình không phải như vậy, nhưng mà do một cái số tác động nào đó, hoặc là cái trường hợp đó, ý như anh không làm được điều đó không phải là do anh không muốn làm, mà là do là gặp một cái số trắc trở nào đó. Tức là phải đủ tinh tế, đủ bao dung cho người đàn ông mình một tí. Còn những cái công việc như là những công việc gia đình hoặc là nội trợ này kia thì em thấy phụ giúp rất là bình thường. Với lại em chị muốn hỏi thăm em là hiện giờ, nãy giờ chị nghe chưa rõ là cái công việc hiện giờ của em là gì? Dạ, em đang là trưởng nhóm kinh doanh của một cái công ty sản xuất băng dính và băng keo. Đó, dạ. Tức là hai người đều làm kinh doanh hết. Dạ. Vậy là đó. tốt rồi. Nhà trai yêu cầu vậy đó. Nhà gái Thế còn về ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì nói chung là chỉ ưa nhìn thôi. Một thì cao tí, hai thì thấp luôn. Cao tí là nhiêu? Tức là khoảng từ 1m62, 63 gì đó. Còn nếu mà thấp thì thấp tí cũng được. Dạ. Thấp hẳn luôn. Tức là nhỏ thì nhỏ nhắn luôn. Dạ. Mình cao mét nhiêu vậy? Nếu như mang guốc 1m65 là mang guốc 7 phân á. Vậy. Qua đây đi. Dạ. Hả? Sao ông cứ ngồi ông liếc tôi rồi ông có một cái gì đó nó rất là dò xét về cái bên nhà gái tôi vậy hả? Cái vấn đề là ông phải coi cái bên nhà gái tôi chứ không phải ông dò xét tôi. Mà tôi muốn chụp hình. Tôi là bây giờ tôi rất là sợ những cái gì mà thuộc lại hơi mà gọi là nhạy cảm một chút xíu. Ví dụ như tôi rất sợ là khi tự nhiên vô ông đương về cái tự nhiên ông tán tôi cái bóp, ví dụ tôi sợ lắm. Hiểu không? Chuyện đó nữa hả? Rồi xích xa ra đi. Tự nhiên chửi ngang chửi ngược tôi vậy đó, tôi không thích. Rồi nè, đó nè, nè. Trời ơi, xinh vậy. Thì đó. Chào anh. Rất là xinh luôn. Dạ. Nhà trai nhìn thôi là thấy đồng ý rồi đó ha. Nghe cái câu chuyện của em á, cũng rất là cảm động, nhưng mà em đã vượt qua rồi, nó không nói nữa. Cũng mong là câu chuyện của em cũng sẽ nhiều người biết, để có đôi khi người ta bi quan về cuộc sống đó, người ta hãy nhìn cuộc sống tích cực hơn nha. Rồi, rất là xinh đẹp luôn á. Hỏi đi, giờ cái mong muốn, cái mẫu hình mà bạn muốn là như thế nào? Bây giờ em muốn mẫu hình lý tưởng như thế nào em gái? Về ngoại hình là không cần phải đẹp trai, tại em không mê trai đẹp, nhưng mà trước tiên là phải cao. Với lại phải có tướng chút xíu, cỡ như anh Quyền Linh á. Không thích ốm nha. Thích mập chút ha. Mập chút thấy dựa dẫm được. Chị nói anh Linh ốm
đi rồi đó. Ốm rồi á. Ôi, anh Linh tự trói buộc bản thân mình và ốm đã được gần chục ký rồi đó. Không, nhưng trong mắt em anh Quyền Linh luôn tuyệt vời. Cảm ơn em rất là nhiều. Đàn trai cao mét mấy vậy? Dạ em cao mét 71 thôi. 71. Ngon lành, ngon lành. Cũng được. Còn muốn múc mít chút xíu thì yên tâm, có chị Hồng Vân hướng dẫn cho ha. Rồi cũng sẽ tăng cân thôi, không có lo. Chủ yếu là em chăm sóc ăn uống thế nào cho tốt thôi. Dạ. Em có yêu cầu về tính cách này kia như thế nào không? Về tính cách người đàn ông thì em muốn là họ trầm tính, ít nói thôi, nhưng mà làm nhiều. Với lại không thích một người quá coi trọng cái ngoại hình của mình á. Kiểu như đàn ông mà suốt ngày cứ chạy chuốt là em không thích rồi. Đúng rồi, Với chạy lại- chuốt nó mất thời gian quá, khi nào đi đâu mới chạy chuốt lần nữa ha. Dạ. Có yêu cầu gì về hàm răng không? Răng răng em tài trợ được. Được, có gì là nếu mà nhà trai răng bị gì nhà gái Lo lo hết. Lo hết. Tài trợ hết đúng không? Dạ. Rồi, bây giờ thì em đi với ai vậy? Em đi với chị dâu và bé trợ lý của em. Thầy dâu với trợ lý nào. Bây giờ ý kiến chị dâu coi sao? Dạ, con xin chào chú Quyền Linh và chào cô Hồng Vân và chào tất cả mọi người ở đây ạ. Con là chị dâu của Trịnh Thị Hiếu và con thấy là bạn trai bên đây là cũng được. Với lại hai người đã đến với nhau thì ý là cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau kỹ hơn. Nhiều thấy cơ bản hai người có hợp gì với nhau không? Xứng không? Có Dạ. xứng không? Dạ thấy xứng ạ. Thấy xứng ha. Dạ. Rồi trợ lý sao? Trợ lý mình đi theo sếp biết mình thấy tính tình của sếp này kia có hợp với anh này không? Dạ con xin chào cô chú ạ. Con thấy anh bên này cũng đẹp trai, thấy cũng hợp với chị ạ. Cao không? Dạ cao, đúng Mập tiêu không? chuẩn của chị ạ. Cái này anh này cũng không có mập nhưng mà tướng nhìn cũng được ạ. Rồi. Rồi bên nhà trai như ai vậy? Dạ em đi với mẹ. Rồi chào mẹ. Mẹ trẻ quá hả? Mẹ Rồi. cho ý kiến đi. Chào nhà gà nhà trai. Thấy coi cô con dâu tương lai mình thế nào? Dạ em chào anh Hoàng Linh và chào chị Hồng Vân và chào hết khán giả. Thấy cũng đẹp, gái cũng dễ thương, hai đứa cũng được. Xinh nét rất là Tây luôn á. Xinh đẹp. Thấy có hợp tính tình, còn có yêu cầu gì nhà gái không? Thấy cũng thì mị, cũng dễ thương là cũng được rồi. Có làm dâu gì không? Làm dâu thì rất dễ, không có đòi hỏi dâu gì hết, chồng dễ lắm. Rồi bây giờ là nếu mà có hoàn cảnh của cô gái, con trai mình cũng có đứa cháu rồi, bên đàn gái có thêm đứa cháu này có sao không? Có ngại không? Không, cái đó là cũng bình thường thôi, không có gì ngại hết. Tại vì bên đó là cháu ở với mẹ hay gì? Ở với mẹ cũng qua lại gì đó. Cháu ở với mẹ chứ không ở với ba. Giờ hai đứa nó về nó đẻ thêm đứa nó được không? Bình thường. Bình thường. Rồi mẹ hiền quá ha. Dạ. Mẹ chồng tương lai hiền đó. Nói tóm lại là nãy giờ mình nói chuyện rồi, mình cảm nhận về nhau và nghe hai đầy gia đình cũng nói rồi. Bây giờ là hai người gặp mặt nha, để coi mở cái rào ra mình có duyên nào với nhau không nha. Dạ. Nào, mở rào. Phú và Hiếu, Nana Hiếu. Chúng ta bắt đầu gặp gỡ xem. Đây là không gian của Hiếu đó, của Phú đó. Nào bắt đầu đi Phú. Quà cáp. Đi, hai người đứng hình đơ hết trơn rồi đó, tặng quà đồ. Thì có một món quà nhỏ kỷ niệm thì tặng cho em. Dạ em cảm ơn. Dạ. Em còn có chút quà em gửi anh. Rồi nói ý nghĩa món quà coi nào. Hiếu sao Hiếu tặng cái cây gì Hiếu? Cái cây này thể hiện bản lĩnh của đàn ông đó chị. Nói đi. Cây này có tên là cây lưỡi hổ, thì nó có về ý nghĩa tâm linh, thì nó cũng có chút xíu hỗ trợ cho mình trong cái việc kinh doanh. Cái tên của nó em rất là thích, thể hiện sự mạnh mẽ nam tính của người đàn ông. Rồi Hiếu mở quà của ảnh ra coi. Con gấu rất là dễ thương. Vậy hả? Rồi em cảm ơn. Sao vậy? Dạ thì em tặng một con gấu thì em suy nghĩ là bạn ấy sẽ để một là ở chỗ phòng ngủ, hai là nơi làm việc, thì cứ là nhìn thấy thì hy vọng là sẽ nhớ tới em thôi. Em có mạnh mẽ như gấu không? Em mạnh mẽ như cọp.
Rồi đưa đây, đưa chị ôm giùm cho. Đây để đây. Xin thông báo với nhà gái nha, nhà trai tôi là học đại học thể dục thể thao đó, nên sức khỏe là như hổ thật đấy, đúng không em trai? Dạ. Chứ nhìn nhà gái tôi cũng đâu có vừa. Nhà gái thì khỏi nói rồi. Người ta đảm trách cả một cái gọi là cái văn phòng như vậy là không có vừa đâu. Thôi bắt đầu hai người cảm nhận về lần đầu tiên gặp nhau đi nào. Thì cái nhìn đầu tiên thì thấy là bạn rất là xinh, có một cái nụ cười rất là đẹp. Dạ. Còn em thì gặp anh em hơi bất ngờ chút xíu, tại vì anh không có giống như tưởng tượng của em. Em phải nghĩ anh to hơn chút xíu. Thế là cũng vừa mới ốm đây đó. Chắc là tập thể dục nhiều quá hả? Công việc của anh là hiện tại là anh ở Bình Dương hả? Là mình làm dưới đó luôn hả? Mình nói chung là giáp ranh luôn, mình ở cầu vượt Linh Xuân á, ngay Thủ Đức luôn. Em biết, hồi xưa em học dưới gần gần đó, học Thủ Đức. Thì anh gặp em rồi á, thì anh cảm giác như thế nào? Nói chung là qua những cái nãy giờ mình ấy thì thấy là em là một người phụ nữ cũng bản lĩnh và tài giỏi, lại có nhan sắc nữa, thì nói chung là cũng khá là khó tìm. Không biết là hiện tại anh và vợ cũ của anh á, thì mối quan hệ của hai người như thế nào nhỉ? Thì nói chung là mình cũng hiện đại, mình ở thời buổi này mình cũng hiện đại, tức là mình ly hôn rồi nhưng mà ý như là mình còn một cái ràng buộc, tức là con cái. Thì mình vẫn lâu lâu thì mình vẫn chở con qua rước con đi chơi. Còn cái vấn đề tiếp xúc thì nói chung là cũng khi nào mà dính tới chuyện con cái, chuyện học hành của con thì mình mới ấy thôi, còn bình thường thì cũng ít. Là con ở với mẹ hả? Con ở với mẹ. Còn con em thì sẽ ở với em. Hiện tại thì bố mẹ em nuôi, nhưng mà sau này khi mà con em lớn chút xíu thì sẽ ở với em. Thì không biết là anh có cảm thấy rào cản với điều đó không? Anh thì suy nghĩ như thế này, tức là em với anh cũng đã từng trải qua một cái lần đổ vỡ rồi. Thì bây giờ ai cũng có con, thì anh suy nghĩ là nếu mà một người đàn ông đủ bao dung và đủ yêu thương cái người con của người vợ mới của mình, thì cũng đó là một cái để cho người vợ mới sẽ là yêu thương con. Muốn yêu thương con của mình được yêu thương thì trước hết mình phải yêu thương con của vợ chứ. Phải cho đi thì mình mới nhận lại được. Với lại tương lai em nếu như em lập gia đình nữa thì em muốn có thêm một bé gái. Em rất thích con gái. Gái dễ thương lắm em. Dạ, giống như anh Quyền Linh á. Đúng rồi. Luôn cặp luôn đi. Nhưng mà không biết anh Quyền Linh có mong muốn có con trai không, mà không có khả năng không? Hết khả năng rồi. Em cũng đoán vậy. Thì em là một người sống khá là hiện đại, nhưng mà em cũng hướng về gia đình chứ không phải là hiện đại không. Khi bước ra ngoài xã hội thì em là một con người khác, nhưng mà khi về nhà em sẽ làm con người khác. Nữ công gia chánh là em làm được hết, và em muốn tự tay mình chăm sóc tổ ấm cho mình từ cái nhỏ nhất. Thì không biết là anh có sẵn sàng chia sẻ với việc nhà với em không? Nói chung là nếu một người đàn ông mà nếu mà nhận cái vấn đề đó là sở trường thì nó cũng không hay. Nhưng thật sự thì nói chung là nấu ăn hoặc là làm tất cả những cái việc đó thì anh không ngại. Có ngày xưa lúc mà chưa có máy giặt thì anh ngại duy nhất một cái chuyện là phải giặt đồ bằng tay thôi, là anh không bao giờ làm. Còn ví dụ chén đều vài thau anh vẫn không ngại, nhưng anh chỉ ngại duy nhất cái vấn đề là giặt đồ. Nhưng mà giờ là có máy rồi cho nên mình cũng không còn phải suy nghĩ gì nữa. Nhưng mà đồ nữ thì giặt máy không sạch, với lại nó sẽ hư đồ. Thì cái vấn đề bình thường thôi, tức là mình phải phụ nhau trong cuộc sống. Nếu là hai vợ chồng phải đồng cảm và cùng chia sẻ thì nó mới lâu dài được, chứ nếu mà mình cứ ỷ lại hoặc là mình giao trách nhiệm thì nó cũng không hay. Tức là bạn phải gái có hỏi em là em có thể giặt đồ cho vợ hay không đó. Dạ, vấn đề đó bình thường à. Khi mà về một nhà thì nói chung là cái vấn đề đó rất là bình thường à. Dạ. Anh cũng giặt hoài đừng lo, giặt quen rất là quen à. Mà không giặt không được em ơi. Không giặt là tối vợ cho ngủ chung nữa. Tại vì ngày xưa chồng cũ của em á, thì có quan niệm là có người giúp việc làm rồi, hay là có ba mẹ lo rồi. Cái gì anh đó cũng nói là anh không làm được, anh sợ anh làm không tốt. Thật ra anh là một người tốt, nhưng mà anh cứ nói sợ mình làm không tốt bằng người khác, cho nên anh không thể làm bất kỳ việc gì hết. Thì nhưng ví dụ như mình có điều kiện mình có thể thuê người khác làm cho mình, nhưng mà nếu như tự mình làm cho nhau em sẽ cảm giác được yêu thương hơn. Với lại khi mà mình không có nói cái vấn đề gì, nhưng mà khi mà có một cái người giúp việc hoặc gì đó thì nó có một cái lợi, nhưng mà nó cũng có một cái bất lợi, tức là nó tức là sẽ có cái sự can thiệp vào gia đình của mình nhiều quá thì mình sẽ mất cái hay trong cái gia đình. Quan điểm về hôn nhân gia đình của các bạn ngay trong thời điểm này như thế nào, hãy trao đổi với nhau đi. Quan niệm của em bây giờ thì nói chung là so với bạn thì thật sự là em chưa thành công được. Em cũng đang trong cái quá trình lập nghiệp, thì em cũng có
tiêu chí thì bữa giờ cũng do dịch bệnh thì cũng chưa làm được những kế hoạch của mình. Thì em cũng đang có sau cái dịch này nếu mà ổn định thì cũng mở một cái công ty để ra làm riêng, chứ mình không có, tức là mình đi làm thuê thì cũng nhiều rồi, cho nên bây giờ mình cũng xác định là mình đủ bản lĩnh, cái thứ hai là mình đủ kinh nghiệm thì mình phải ra mình làm cho bản thân mình. Em thì em lập nghiệp mà cách đây 3 năm á, thì em cũng đi làm cho các cơ sở khác thôi, và em cũng mới khai trương được cơ sở riêng em được khoảng gần 2 tháng chứ cũng chưa có được lâu. Thì anh có thể hỗ trợ em được mà, nói đi. Em sẵn sàng nhận sự hỗ trợ từ anh. Với lại em tin là một người có đầu óc kinh doanh như anh á thì sẽ giúp đỡ em rất là nhiều. Thôi, bây giờ mình nghĩ đến tương lai đi. Thí dụ như sau này hai bạn có nợ với nhau thì mình ở đâu? Bình Dương hay là Gò Vấp, hay là chúng ta về làm cái con nha khoa đó, hay là chúng ta làm kinh doanh cái gì nữa? Tao bàn thử xem ý hai người thế nào. Nói chung là cũng gần em á, tính ra cũng không được 20 cây đâu, khoảng chừng 15 cây, nếu mà Gò Vấp khoảng tầm 15 cây thì nó cũng gần. Thì nói chung là đi lại thì nó cũng thoải mái, thì em cũng thoải mái trong vấn đề đó. Cái thứ hai là được một cái là em có một người mẹ rất là tuyệt vời, cái không bao giờ mà hà khắc hoặc là có đòi hỏi bất cứ cái gì với người con dâu, rất là dễ thật sự luôn. Em cảm nhận là có rất nhiều người xung quanh nhưng mà em cảm nhận được là mẹ em là cực kỳ dễ, thật sự rất là dễ, cho nên mẹ em cũng không quan trọng. Cái lần đầu tiên cũng vậy, khi mà em lập gia đình mẹ cũng nói là tuy là giờ có một mình em là con trai thôi, nhưng mà mẹ cũng nói là giờ tụi con muốn ở đâu thì ở, mẹ không có gì hết, nhưng mà phải về thăm mẹ thường xuyên, chứ giờ ba cũng mất rồi, có mình mẹ, đừng có để mẹ tủi thân là được. Thì mẹ cũng ba mất lâu chưa em? Dạ ba em mất 8 năm rồi ạ. 8 năm hả? Dạ. Lần sau mời mẹ lên đây ngồi với anh Linh nha. Nhà anh có mấy anh chị em nhỉ? Có một đứa em gái nữa thì lấy chồng và ở gần đây luôn. Thực ra em không được may mắn trong cuộc hôn nhân lần trước là không nhận được tình yêu thương của ba mẹ chồng. Em rất ao ước nếu cuộc hôn nhân thứ hai diễn ra em sẽ được gần gũi ba mẹ chồng giống như ba mẹ của em. Em muốn mỗi lần cãi nhau với chồng em sẽ về mét mẹ chồng, em sẽ làm nùng với mẹ chồng. Em rất là ao ước có một mẹ chồng gọi là hiểu hiện đại chút xíu, hai mẹ con cùng làm đẹp, cùng đi shopping, cùng đi spa, em rất là thích điều đó. Bây giờ á, nhìn mẹ chồng đây là thấy đúng như cái điều mà em ước luôn rồi đó. Em không ngại vấn đề làm dâu, nhưng mà nếu như vợ chồng ở riêng á, thì sẽ có không gian riêng và tình cảm nó sẽ tốt hơn. Đôi khi sống chung sẽ có những xích mích không thể tránh được á, thì nó dễ gây hiểu lầm. Mình có thể ở gần, thường xuyên về nhà mẹ, ví dụ như ăn cơm ké đó. Chứ còn nếu ở chung thì em vẫn không thích. Đúng rồi, thì đó là hai đứa kiếm cái nhà kế mẹ thôi, bước qua bước lại. Chứ làm sao mà thấy đi qua đi lại hai bên cho nó ok là được thôi, chứ đừng có đôi lúc thì nhà này gần nhà kia xa thì cái vấn đề đó lúc mình cũng set up lịch hết rồi, ví dụ như từng này về thăm mẹ bên đây, từng kia thăm mẹ kia, nhưng mà lỡ đi làm về mệt cái nhà đó hơi xa quá, hơi lười cái này kia thôi hẹn lại thì nó cũng hay. Mình cứ ở sao mà cho gần hai nhà thôi, là mình có thời gian để mình chăm sóc ba mẹ là ok. Hai bạn đều là kinh doanh hết thì quan điểm là tiền bạc như thế nào chúng ta xử lý sao? Ai sẽ là người quản lý đó? Ai sẽ là người quyết định trong gia đình? Đối với em thì em không quan trọng với người bạn đối diện kìa. Không có quan trọng ai giữ tiền, miễn sao giữ tiền là tiền để ra tiền là được. Em không biết là tương lai anh có muốn sinh thêm con không? Nói chung là ở đâu cũng vậy, nhà nào cũng vậy, có trai có gái thì nó mới đầy đủ được. Thì cũng như em thích gái thì anh cũng vẫn đang thiếu một đứa con gái. Với lại trong kinh doanh á, trong ngoài xã hội thì em như thế này thôi, nhưng mà khi mà em có người yêu em hơi nhõng nhẽo một chút, thì anh có khó chịu với điều đó của con gái không? Nói chung nhõng nhẽo thì cũng có cái hay, đôi lúc con gái thì làm nũng cũng hay, nhưng mà đừng có mè nheo quá, hoặc là đôi khi thì mít ướt nó hơi bị lố tí thì nó cũng không hay. Tức là làm nũng với người yêu thì rất là ok, nhưng mà ở một cái mức độ vừa vừa thôi, chứ đừng có quá thì sợ lắm. Với lại em cũng hay ghen lắm á. Ghen thì ai cũng phải ghen, nhưng mà anh có một cái là như thế này cũng chia sẻ luôn, tức là mối quan hệ xã hội là chỉ có đi làm rồi về, cũng ít giao lưu với bạn bè. Anh chỉ thích là ví dụ như khi mình có bạn gái hoặc là khi mình có gia đình á, thì mình đi làm mình sẽ dành thời gian, tức là không nhất thiết phải ở nhà gò bó, tức là mình phải vui chơi, mình phải đi đây đi đó, hoặc là
hai vợ chồng chiều làm về mệt rồi chở theo mấy đứa nhỏ rồi đi ăn đi uống rồi cho nó vui, chứ không phải là cứ về nhà cái bắt đầu vẫn mang công việc về nhà thì nó không có hay. Tức là mình cố gắng làm sao mình sẽ dành nhiều thời gian cho gia đình nhất. Hiện tại thì công việc của anh nó có bận rộn nhiều không? Công việc của anh thì nó cũng không quá bận rộn. Khi mình ra làm riêng thì có thể nó sẽ bận một thời gian, khi nào ổn định thì nó công việc nó cũng sẽ không có bận rộn lắm. Hiện tại công việc em nó cũng đã ổn định rồi á, thì nếu như có bạn người yêu á thì anh có thể một tuần hẹn hò bao nhiêu lần? Trời, anh thì cũng đã từng có những mối tình rất là xa. Dùng từ rất là xa thì cũng không gọi là xa, nhưng mà ý là miền Tây cũng 200-300 cây, có khi một tuần anh về 3 lần 4 lần. Ví dụ quan trọng là cái động lực người đó mang tới cho mình đủ nhiều để mình đi hay không thôi. Nghi kỳ này em dọn nhà quá mở luôn chứ đâu có hẹn hò gì nữa đâu. Mà ông mối tôi thấy cái cặp này mà về làm chung nha Khoa là tôi thấy đúng sách luôn á, thiệt luôn á. Là đi đâu cũng có nhau rồi hả, hết làm thì dắt hai đứa nhỏ đi chơi, rồi có thêm đứa thứ ba nữa, gia đình 5 người vui dữ. Rồi bây giờ thế này, em trai em Phú bước tới, hãy nắm tay bạn Nana. Chúng ta cảm nhận nãy giờ cuộc nói chuyện thế nào. Em hãy nói lên tất cả những suy nghĩ của mình với bạn ấy. Nào bước tới đi. Nãy giờ em hồi hộp quá, đổ mồ hôi quá. Để nó nào bây giờ càng hồi hộp hơn nữa. Hãy nắm tay bạn gái. Rồi cho anh xin phép được nói theo. Nắm hai tay nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Hãy nói những cái suy nghĩ của mình về bạn gái nãy giờ sau cuộc trò chuyện. Nói đi. Nói chung là ngày hôm nay thì cũng có cái duyên gặp nhau, thì nói chung là sau những cái chia sẻ nãy giờ thì thấy là cũng có nhiều cái nó cũng tương đồng, có nhiều cái cũng rất là hay. Thì em cũng thấy là khi mà mình đến đây thì nó xứng đáng để mình tìm được một người mình có thể tìm hiểu, mình có thể tức là ra bên ngoài mình có thể tìm hiểu nhiều hơn, mình có thể trao đổi với nhau rồi để coi xem mình có hợp hay không, hay là nhờ cái duyên mình đến đây thì biết đâu cũng giống như những người đã từng đến đây là họ sẽ có một cái kết viên mãn. Dạ. Nana thấy thế nào? Em thấy ảnh nói với em mà không dám nhìn vô mắt em. Vì là có dấu hiệu đang rối loạn nhịp tim, đang rối loạn tiền đình. Rối loạn nhịp tim. Anh không dám nhìn em. Rối loạn tiền đình là mệt lắm á. Hay bây giờ run lắm rồi. Anh cầm tay em mà anh run không mà. Phú mạnh dạn lên nhìn thẳng vào mắt của Nana rồi hát một câu gì đó để cho nó thoải mái nào. Chúng ta dùng âm nhạc để xóa đi những cái cảm xúc bối rối đấy. Nói chung là âm nhạc thì em có một đam mê rất là lớn. Thì nói chung là giờ Na thích cái dòng nhạc nào thì anh hát dòng nhạc đó, trẻ buồn hoặc gì. Anh thì cũng rất là thích nhạc rap. Em thích rap. Vậy thì thôi rap một bài cái cây đi. với một cái vườn gì đó. Rap một bài đi. Bài rap này cũng hơi buồn nhưng mà nói chung là anh cũng rất là thích bài này. Xin lỗi vì những cuộc điện thoại đã làm phiền em với nữ kia, với góc phố lặng thinh, tiếng bước chân chậm chạp lúc chiều khuya. Tất nhiên thì anh cũng như họ, chọn buông bỏ để em thấy yên bình, còn em thì lại thầm trách mọi thứ trái ngược với duyên tình. Em, lúc mình buồn thì trời vừa thở hắt, mưa tháng 7 là cơn mưa dạo dặt lẫn vị tình yêu mà anh đã lỡ mất, hẳn ai cũng từng nếm trải cảm giác trong lòng mình em ha. Cũng như em từng đau khổ vì họ rồi lại thức trắng bao đêm qua. Nếu như có dịp ngồi lại, anh xin phép được kể cho em nghe, bình yên của anh thì cũng giống như họ là có em ngồi phía sau xe. Hay quá à. Một bài hát rất là ý nghĩa luôn. Em hát không có hay. Thì mình rap đi, rap lại đi cứ. Anh biết bài Thiên Đàng không? Bài đó hay lắm á. Thiên Đàng anh đã có từng anh nghe rồi nhưng mà anh chưa có thuộc cái lyric đó. Vậy thôi để em với anh hát riêng đi. Không, hát chung bây giờ hát đi chung hả? Nana cứ nói hát một vài câu trong Thiên Đàng á. Giờ tự nhiên quên mất tiêu rồi. Em hát bài khác nhé. Không, bài Thiên Đàng cũng hay đó. Quên mất tiêu rồi anh. Nhắc đi. Hát bài Tìm lại giấc mơ nhé. Đêm đi qua sao tim bút xa, cơn mưa đêm như cào sâu vết thương. Đã có lúc tình mình ấm ấm, trong em cứ ngỡ một đời. Thế thôi. Hay mà. Nào, bây giờ chúng ta
ôm nhau một cái coi nó cảm xúc 15 giây thế nào, xem như một người bạn. Chúng ta ôm nhau một cái nào. Phú. Hồi nãy Nana biết lúc mà em ngồi em tâm sự cái chuyện của em á, chị hỏi bạn bên đây á, chị thấy mắt bạn run rớn á. Dạ. Cảm xúc đó là cảm xúc rất là thật luôn á. Thực sự thì khoảng thời gian đó rất là kinh khủng với cuộc đời em. Thử đi, bây giờ thử chúng ta tạm chia xa chừng một vài ngày, chúng ta hãy ôm nhau thử một cái nào. Coi cái cảm xúc khi mà em nghe cái việc của Nana thật sự luôn á. Nãy chị nói chuyện em chị thấy chị cũng xúc động thêm. Để cho anh xin phép được không? Tới đó, tim đập phình phịch không? Tôi còn hồi không ai thấy gì hết. Tôi còn hồi hộp giùm luôn á. Rồi hết 15 giây. Em thấy tim ảnh đập đi nào. Chúng ta trở lại vị trí đi nào. Tim em cũng vậy. Đó vậy là được rồi. Vậy là chị thấy bấm nút được rồi đó cưng. Trở về vị trí đi Phú. Cảm giác bây giờ tim Phú thế nào? Thông báo mọi người biết đi. Sao? Em rất là hồi hộp. Hồi hộp. Tim đập mạnh ha? Dạ chắc đập gấp đôi bình thường. Nana cũng đã cảm nhận được cái sự rung động từ trái tim đó. Bây giờ chúng ta để tay vào nút bấm đi. Và hãy làm theo con tim mách bảo nha các bạn. Phú quay hẳn đằng trước luôn nè Phú, giống như cái ghế này, xoay cái ghế đằng trước luôn. Đúng rồi đó. Đấy, con tim buốt giá thế nào hãy cho cái nút bấm biết. Nếu chúng ta cảm giác đây là một nửa mảnh ghép của mình mà mình có thể cùng nhau đi để san sẻ tất cả mọi thứ trong cuộc sống, đừng ngại ngùng bấm ngay cái nút đó. Còn nếu cảm giác đây chưa phải, chưa có rung động, chúng ta không cần bấm, để nút bấm đó cho người khác. Bởi nút bấm hết sức là quan trọng, đừng để mọi người hiểu lầm. Chúng ta đừng bấm vì bất kỳ điều gì cả nha các bạn nha. Hãy bấm bằng cả trái tim của mình sau 3 tiếng đếm. Tim rung động sao là mình bấm dậy nha. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Một trái tim đỏ thắm đứng lên nào. Nào hãy tiến tới và nắm tay cô gái ấy. Nắm tay đi Phú. Bắt đầu từ bây giờ các bạn đã chính thức hẹn hò với nhau và hãy trao đổi với nhau để hiểu nhau, để yêu nhau nhiều hơn. Bây giờ Phú hãy nhìn vào ống kính, có nơi đó có gia đình của bạn Hiếu đang theo dõi chương trình, và xin phép gia đình, những người lớn cho tụi con bắt đầu hẹn hò với nhau và hứa với người lớn điều gì. Đó, nhìn ống kính đó đó. Dạ, con xin chào bác và chị. Thì ngày hôm nay cơ duyên cho hai đứa con gặp nhau ở đây. Thì sau khoảng thời gian chia sẻ thì thấy cũng có rất là nhiều sự tương đồng và cũng có những cái hướng đi về sau nó cũng có một điểm chung. Thì ngày hôm nay con xin phép bác và chị cho hai đứa con được tìm hiểu nhau, và con cũng hy vọng là sau này khi tụi con tìm hiểu thì cũng sẽ có sự đồng điệu và có thể đi xa với nhau hơn. Rồi, còn Hiếu nói gì với mẹ của Phú đi. Dạ con chào cô, chào hai anh. Thì lần đầu tiên con gặp cô, cái điều cảm nhận đầu tiên về cô là cô rất là hiền, rất là phúc hậu và nhìn cô cũng hơi xì tin. Từ đó là con rất là thích một mẫu người mẹ chồng như vậy. Nếu như con và anh Phú có cơ duyên đến với nhau, con hy vọng là anh Phú sẽ bù đắp lại những điều tổn thương con trong quá khứ và con sẽ có được một người mẹ chồng, một người chồng đúng như con mong ước. Hay quá. Ôi con dâu rất là biết cách nói đấy. Nhưng mà mẹ xì tin thiệt mà nhìn mẹ thấy cưng ghê á, mà mẹ trẻ quá vậy. Mẹ nãy giờ em nhìn là em muốn chị ôm thôi. Mẹ nhiêu tuổi rồi mẹ? Biết Cái gì? Trời sinh năm 73. Sinh năm 73. Vậy là nếu vậy là cũng nhỏ hơn mình nhiều ha. Nhỏ nhiều. Nếu vậy là hy vọng là lần sau mẹ có thể lên đây ngồi bên nhà gái. Nghe. Nào, hãy hôn nụ hôn đầu tiên để chúng ta đóng dấu ngày gặp mặt, minh chứng rằng chúng ta bấm nút bằng cả trái tim của mình. Bắt đầu đi Phú. Sao những lúc như thế này em hồi hộp. Rồi mà vững vàng lên, mạnh mẽ lên nào nha. Bạn Nana là một người rất là cởi mở, một người rất là hiện đại đấy. Một cô gái rất là thông minh. Chuyện nào em cũng mạnh mẽ như những cái vấn đề này đi. Đấy. Nào,
Rồi. Sống và làm việc theo hiến pháp pháp luật. Tráng như ha. Không, hôn má là cha hôn con đó ông ơi. Hôn tráng là cha hôn con, còn hôn má mới đúng. Rồi. Một nụ hôn nhẹ nhàng ấy, hy vọng là các bạn sẽ nhớ mãi những giây phút này và mong rằng sự kết hợp của chúng ta sẽ tạo nên một giá trị hạnh phúc và yêu thương, sẽ bồi đắp những mất mát mà chúng ta đã mất trong thời gian qua. Hy vọng là con đò này, con thuyền này nó sẽ đi mãi để vượt qua phong ba bão tố để tạo nên một hạnh phúc riêng cho hai đứa nha. Chúc mọi điều tốt đẹp nhất. Em cảm ơn anh Quyền Linh, em cảm ơn chị Ok. Hồng Vân. Bây giờ là những món quà dành cho các bạn. Đúng rồi, bây giờ mình nhận quà cáp đi. Trước không? Trước không con? Đây là bộ son môi Eureka do thép Vina QA tặng cho Hiếu. Em cảm ơn. Đang xài. Xinh quá. Còn đây là một bộ kem chống nắng Sun System Age Repair, giúp bảo vệ làn da của mình khỏi những cái tia UVA rồi UVB, ánh sáng xanh, vừa cung cấp dưỡng chất chống lão hóa. Đó, đây thương hiệu này mới quá thành nó chưa có thuộc. Cái này của Ý đó. Em rất là tốt. Trời ơi, rồi Phú không có quà gì hả trời? Có chứ, quà đâu rồi? Đâu, quà mang lên. Đây là gì đây? Này thể dục thể thao nè. Đầu tiên là máy lọc không khí Toshiba gửi tặng cho Nana. Máy lọc không khí gửi tặng cho Phú. Cái này tốt nè, này chị đang xài nè, rất tốt luôn. Đây là thẻ Diamond để các bạn có thể đến hệ thống fitness tập yoga để có một tinh thần sảng khoái, khỏe, trẻ đẹp để yêu nhau nhiều hơn. Rồi. Còn đây là gấu, bé gấu. Hai đứa xuống trước rồi chị chuyển ra nhiều. Đây là cái cây cọp đúng không? Cây lưỡi cọp. Lưỡi cọp. Nó sẽ tạo nên phong thủy rất tốt, nó sẽ hút tất cả những cái chất độc, những cái phong thủy xấu xung quanh chúng ta để lan tỏa tất cả mọi điều tích cực nhất. Một lần nữa cảm ơn các bạn và chúc các bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Em cảm ơn anh chị. Cảm ơn hai đứa nha. Đi này kìa. Ôm được không? Dạ, được.